Có những thứ đã cùng ta đi qua cả một thời tuổi trẻ, và với họ, đó chính là bóng rổ. Mỗi người trong chúng ta đều có những tượng đài bất diệt để ngưỡng vọng, và có những khoảnh khắc ta cảm nhận được sự tự lo tuyệt đối. Tất nhiên, không thể thiếu những giây phút không thể nào quên trên hành trình theo đuổi giấc mơ của đời mình. Vậy tại sao chúng ta lại yêu bóng rổ một cách cuồng nhiệt đến thế? Gã đối thủ buông lời khiêu khích, nhóc con, mày nghĩ mình là người giỏi nhất ở đây hả? Và rồi, một pha chuyền bóng thần sầu diễn ra ngay sau đó. Ái chà, tác giả còn cẩn thận ghi chú thích cho nhân vật này nữa chứ, Thủy Kính, chuyên gia kiến tạo và có nhãn quan siêu việt. Liệu có phải vì tiền tài, hay vì danh vọng? Không, câu trả lời đơn giản hơn nhiều. Đôi khi, nó chỉ là vì những khoảnh khắc thế này, những khoảnh khắc khiến khán giả phải trầm trồ, oa, quá đỉnh. Chẳng ai có thể bay trên sân mãi được, nhưng luôn có vô vàn cách để chơi. Quan trọng nhất là có những người anh em kề vai sát cánh. Và điều cốt lõi nhất, điều duy nhất thực sự quan trọng chính là không ngừng chiến đấu. Khi bản thân không thể ghi điểm, cậu sẽ kiến tạo cho đồng đội. Bởi vì một cử chỉ đơn giản lại là khởi nguồn của niềm tin. Là những pha tranh giành rebound đến điên cuồng, không màng đến va chạm. Tất cả chỉ để giành lấy quyền kiểm soát toàn bộ trận đấu. Bóng rổ vốn dĩ chưa bao giờ là cuộc chơi của một người, mà là trận chiến của 5 con người cùng chung một chiến tuyến. Không có anh em, không có bóng rổ. Và đây là họ. Và xin được chào mừng các bạn đến với bộ truyện Bóng rổ đường phố ở Hút, một cuộc cạnh tranh cuồng nhiệt và đầy đam mê. Một thế giới đang chờ đợi thử thách của bạn. Chuyển cảnh đến với giải đấu bóng rổ đường phố nóng nhất thành phố Tân Hải. Sau 3 tuần tranh tài nảy lửa, trận chung kết chỉ còn cách chúng ta 2 ngày nữa thôi. Cho đến phút cuối cùng, không ai biết được đội nào sẽ giành lấy ngôi vương của giải đấu năm nay. Nhân vật chính của chúng ta, Dịch Canh, đang theo dõi bản tin. Một cô gái, đồng đội của cậu, bước tới. Cô cất tiếng hỏi, liệu cậu có định đi tìm A Trung không? Trong khi đó, bình luận viên trên TV vẫn tiếp tục thao thao bất tuyệt về những ngôi sao mới nổi và hai đội tuyển tiêu biểu nhất, Quỷ Dạ và Ác Mộng. Chẳng mảy may quan tâm, Dịch Canh đứng dậy, dứt khoát tuyên bố mình sẽ đi luyện tập. Cô gái vội vàng giữ cậu lại. Dịch Canh, dừng lại đi. Cô hét lên trong tuyệt vọng, nếu cậu cứ cố chấp như vậy, đội Quỷ Dạ sẽ tiêu đời đấy. A Trung đã biến mất, trận đấu ngày mai biết phải đánh thế nào đây? Nhưng đáp lại cô, chỉ là một sự im lặng đầy kiên định. Cậu nghiến chặt răng, nội tâm gầm thét, cho dù chỉ còn lại một mình tôi, cũng chẳng sao cả. Và đây là câu chuyện về đội Quỷ Dạ. So với đội Ác Mộng toàn những ngôi sao đại học, Quỷ Dạ được mệnh danh là đội quân ô hợp mạnh nhất. Thành viên của họ đến từ đủ mọi ngành nghề, đủ mọi tầng lớp xã hội. Có cả những tuyển thủ hàng trú, đã qua thời kỳ đỉnh cao, thậm chí có cả một thành viên nữ. Nhưng tất cả bọn họ đều có chung một tình yêu cháy bỏng với bóng rổ. Dưới sự dẫn dắt của Dịch Canh, cựu đội trưởng đội bóng rổ Đại học Tân Hải, họ đã cùng nhau chiến đấu đến tận trận đấu cuối cùng. Rầm, một ký ức khác ùa về. Lời mắng nhiếc của người cha vang vọng trong đầu một thành viên khác của đội, Khoan Lâm, mày lại trốn học đi chơi bóng phải không? Nhìn lại bản thân mày đi, mày có tố chất gì không? Tao cho mày ăn học không phải để mày trở thành một thằng vô dụng. Để không phải sống một cuộc đời vô dụng, giống như tao. Tao đã nhờ chú Lý sắp xếp cho mày một buổi phỏng vấn khác rồi. Chiều mai, 1 giờ, liệu mà đến cho đúng giờ. Ông ta gằn giọng, đưa ra tối hậu thư, tao cảnh cáo mày, Khoan Lâm. Nếu còn đi chung với thằng Dịch Canh đó nữa, thì đừng bao giờ vác mặt về cái nhà này. Cánh cửa đóng sầm lại. Khoan Lâm nhìn vào tờ lịch, nơi ngày thi đấu của đội Quỷ Dạ được khoanh tròn. Rồi ánh mắt của một ông chú lại rơi xuống, một tờ đơn ly hôn. Khung cảnh thay đổi. Bệnh viện. Cô gái ngồi đó, bất lực. Trên màn hình điện thoại là một đoạn tin nhắn. Một người bạn hỏi thăm về khoản nợ và tình hình của người gì. Cô gái đáp lại, cô đã bán chiếc mô tô, cộng với tiền tiết kiệm cũng đủ để trả. Vấn đề là, bác sĩ nói ca phẫu thuật cần được tiến hành càng sớm càng tốt. Và rồi, khung cảnh lại thay đổi. Một chàng trai bị vây đánh. Những lời buộc tội cay độc vang lên, mày đã bán độ. Đánh gãy chân nó đi, xem nó còn chơi bóng được nữa không. Vua bán độ Tân Hải, chết tiệt. Trận đòn hội đồng tàn nhẫn, để lại một mình cậu với những vết thương. Bất chợt, điện thoại reo lên. Người gọi đến, có lẽ là vợ anh. Rầm, cánh cửa phòng đóng lại. Lại là cô đồng đội ban nãy. Tiếng tivi vẫn đang vang lên trong căn phòng trống, đại tiệc bóng rổ đang đi đến hồi kết, liệu nữ thần chiến thắng sẽ mỉm cười với ai đây? Hãy cùng chờ đón trận chung kết vào ngày mai. Nhưng lúc này, có lẽ tất cả mọi người đang chìm trong mớ hỗn độn của bản thân. Dịch Canh, đứng đấy. Cậu nhìn vào tấm ảnh trên điện thoại, bức ảnh chụp cả đội Quỷ Dạ khi họ vẫn còn vui vẻ bên nhau,
ánh mắt cậu rực lên ý chí chiến đấu. Mọi chuyện bắt nguồn từ 3 tháng trước. Trong trận đấu định mệnh đó, Đại học Nam Dương đã chiến thắng Đại học Tân Hải chỉ với 1 điểm cách biệt. Đó chính là khởi đầu của tất cả. Đây là một đoạn hồi ức, quay trở lại những ngày tháng khi nhân vật chính của chúng ta vẫn còn là một cậu bé. Tiếng bóng đập xuống nền đất vang lên đều đặn. Cốp, cốp, cốp. Đối thủ gào lên, tìm mọi cách để ngăn cản cậu. Nhưng cậu đã nhanh hơn một bước, một đường truyền. Tuy nhiên, cậu bị đẩy ngã. Lũ trẻ buông lời chế giễu cay độc, đáng lẽ không nên rủ thằng què này đi cùng, mày chạy chậm quá rồi đấy. Cậu bé chịu đựng, gào thét lên, tôi không bị què. Chỉ là đang nắn lại khớp háng bị dị tật thôi. Chưa từng thấy thằng què nào đi chơi bóng rổ cả, đúng vậy, mày nên ở nhà thì hơn. Nhưng rồi, bố bước đến bên cậu, thông báo một tin tốt lành. Bác sĩ thông báo chiếc nẹp chân sẽ được tháo ra vào tuần tới. Người cha dịu dàng nói với cậu con trai đang nức nở. Con trai, chỉ khi con nếm trải mùi vị của kẻ yếu, con mới càng khao khát trở thành kẻ mạnh. Vậy nên sau khi tháo nẹp, bố tin rằng con chắc chắn sẽ chạy nhanh hơn, nhảy cao hơn bất kỳ ai khác. Cậu bé nén tiếng khóc, lời hứa bật ra khỏi đôi môi mím chặt. Con sẽ làm được. Con sẽ nhảy cao hơn tất cả bọn chúng, cao hơn nữa. Nhiều năm trôi qua. Bố ơi, con đã quyết định rồi, cậu bé năm nào giờ đã lớn hơn một chút, hớn hở khoe với bố. Mấy đứa nhóc kia không còn là đối thủ của con nữa, nhưng con vẫn muốn mình giỏi hơn. Bố sẽ tập cùng con chứ, con muốn thắng cả người lớn. Vài năm sau nữa. Bố ơi, con đã quyết định rồi, cậu thiếu niên Dịch Canh tuyên bố. Con muốn gia nhập đội tuyển bóng rổ của trường. Người cha nghiêm nghị đáp lại, vậy thì con phải trở thành át chủ bài. Đừng nghĩ đến chuyện tham gia nếu chỉ để ngồi ghế dự bị. Và rồi, đến một ngày. Bố ơi, con đã quyết định rồi. Khi lớn lên, con muốn trở thành một tuyển thủ chuyên nghiệp. Và lời hứa năm đó đã đưa cậu đến đây. Trận chung kết giải bóng rổ các trường đại học toàn quốc. Cố lên Tân Hải. Bình luận viên gào lên trên sóng truyền hình, thưa quý vị khán giả, trận đấu chỉ còn 1 phút cuối cùng. Tỷ số hiện tại là 61-60, đội ngựa ô Đại học Tân Hải đang tạm thời bị dẫn trước 1 điểm. Đội Nam Dương đang sử dụng chiến thuật phòng ngự 1 kèm 1 cực kỳ chặt chẽ. Liệu Tân Hải có thể tạo nên kỳ tích trong phút cuối cùng này không? Và tất nhiên, không thể thiếu cậu bạn thân Mọt Sách Khoan Lâm. Cậu ta lẩm bẩm, thông thường, vào những thời điểm thế này, Dịch Canh sẽ là người đột phá ghi điểm. Tại sao cậu ấy vẫn còn ngồi trên ghế dự bị chứ? Cô bạn Thanh Mai Trúc Mã Tiểu Thanh cũng lo lắng không kém. Đúng vậy, theo phân tích dữ liệu của tớ, tỷ lệ ghi điểm của Dịch Canh trong phút cuối luôn là cao nhất đội. Vậy tại sao huấn luyện viên Lâm không thay người? Tiểu Thanh tức giận quay sang người đàn ông trung niên bên cạnh, nếu chú là huấn luyện viên, chú sẽ làm gì? Bố ơi, bố đang nghĩ cái quái gì vậy? Và rồi, một cảnh tượng khó đỡ diễn ra. Người cha của huấn luyện viên, ông nội của Tiểu Thanh, đứng bật dậy, giơ cao tấm biển cổ vũ tự chế. Tuyết Hải Lâm, mày bị ngốc à? Sao không cho Dịch Canh vào sân? Cô con gái chỉ biết gục mặt xấu hổ, bố ơi, im đi, đừng làm loạn nữa. Huấn luyện viên Tuyết Hải Lâm nhăn mặt, ồn ào quá. Thay mấy thằng vô dụng đó ra, mày đang nghĩ gì thế hả Tuyết Hải Lâm? Chúng ta chỉ có thể thắng nếu có Dịch Canh. Vậy, lý do là gì? Tại sao át chủ bài của đội lại phải ngồi ngoài trong trận chung kết sinh tử? Câu trả lời nằm ở 2 tháng trước, trong một buổi phỏng vấn sau trận đấu loại, một bình luận viên đã châm ngòi cho tất cả. Tôi nghĩ Dịch Canh nên thi đấu chuyên nghiệp ngay bây giờ. Giải đấu đại học này với cậu ta chỉ như một trò chơi của con gái thôi. Phải nói rằng, những người đồng đội hiện tại đều là lũ ăn hại đang kìm hãm cậu ta lại. Và những lời đó đã châm ngòi cho mâu thuẫn. Sau trận đấu đó, trong phòng thay đồ, huấn luyện viên Lâm chất vấn Dịch Canh. Cậu trả lời một cách ngang ngược, vậy thì tôi sẽ không phối hợp với hắn nữa. Một đoạn clip phỏng vấn khác được chiếu trên TV. Nếu không có Dịch Canh, liệu đội của Tuyết Hải Lâm có được kết quả này không? Dịch Canh thực sự đã cứu vớt sự nghiệp huấn luyện của ông ta. Huấn luyện viên Lâm tắt phụt chiếc TV, không cần xem nữa. Ông quay sang Dịch Canh, giọng đầy giận dữ, ta đã dặn con thế nào trước trận đấu? Thu hút hậu vệ đối phương rồi chuyền bóng cho xạ thủ ở vạch cuối sân. Nhưng rồi sao? Con lại tự mình ném một quả 3 điểm khi đang bị 3 người kèm chặt. Dịch Canh lạnh lùng đáp trả, nhưng con đã thắng mà. Ánh mắt của huấn luyện viên Lâm trở nên sắc lạnh. Ông chỉ tay vào những tấm ảnh treo trên tường. Dịch Canh, con nghĩ với trình độ hiện tại, con xứng đáng đứng trên sàn đấu máu lửa này sao? Để ta nói cho con biết, tất cả những người trên này đều đã dẫn dắt toàn đội đến chức vô địch. Họ có nhiều thứ hơn là thể chất và kỹ năng đơn thuần. Nếu có sự cố xảy ra thì sao? Dịch Canh vẫn không hề nao núng, không có nếu như nào cả. Nếu con còn tiếp tục cố chấp, trận sau,
con sẽ ngồi dự bị. Còi kết thúc giờ nghỉ vang lên. Bíp. Quay trở lại hiện tại, huấn luyện viên Lâm gọi đội lại. Đã đến lúc. Khán giả nín thở. Đồng đội hy vọng. Tuyệt vời. Dịch canh sắp được tung vào sân rồi. Chúng ta sẽ lật kèo. Dịch canh. Dịch canh. Bình luận viên cũng phấn khích không kém. Chúng ta thấy Dịch canh, át chủ bài của đội Tân Hải, đã đứng dậy. Có vẻ như huấn luyện viên Lâm cuối cùng cũng quyết định đặt cược vào ngôi sao sáng nhất của mình. Nhưng không, huấn luyện viên Lâm không hề sắp xếp chiến thuật gì cho Dịch canh cả. Ông gọi một người khác lại. Lôi Dương. Quả bóng cuối cùng, ta trông cậy vào cậu. Tiểu Thanh bàng hoàng. Có vẻ như bố sẽ không cho Dịch canh vào sân thật rồi. Không, không thể nào. Bình luận viên cũng ngỡ ngàng, thời gian tạm dừng sắp hết, nhưng huấn luyện viên Lâm không hề trao đổi gì với Dịch canh. Đây chắc chắn là một canh bạc, không dùng át chủ bài đã được nghỉ ngơi đầy đủ, mà vẫn để các cầu thủ đã kiệt sức trên sân tiếp tục thi đấu. Trọng tài thổi còi, trận đấu tiếp tục. Dịch canh vẫn đứng yên tại chỗ. 50 giây cuối cùng, bóng vẫn trong tay đội Nam Dương. Đội Tân Hải chuyển sang phòng ngự toàn sân, quyết tâm cướp lại bóng. Bóng được cướp. Lôi Dương của đội Tân Hải đã có bóng. Cậu đang dốc bóng với tốc độ kinh hoàng, xuyên thủng hàng phòng ngự của Nam Dương. Đúng lúc này, những lời của cha lại vang lên trong đầu Dịch canh. Con nghĩ với trình độ hiện tại, con xứng đáng đứng trên sàn đấu máu lửa này sao? Họ có nhiều thứ hơn là thể chất và kỹ năng đơn thuần, nếu có sự cố xảy ra thì sao? Và Dịch canh lại tự hỏi lòng mình, không có nếu như nào cả. Tại sao chứ? Rõ ràng mình đã nỗ lực hơn bọn họ. Mình rõ ràng nhanh hơn, nhảy cao hơn, ném chuẩn hơn, mình mạnh hơn bọn họ. Nhưng cuối cùng, không thể ghi bàn thắng này. Tỷ số chung cuộc 62-61, Tân Hải đã trở thành nhà vô địch. Tân Hải đã thắng. Cả đội ăn mừng trước vô địch trong tiếng hò reo, một đồng đội buông lời cay đắng, không có Dịch canh chúng ta vẫn vô địch thôi, lần này thì cậu ta còn gì để mà kiêu ngạo nữa chứ. Dịch canh nhận lấy tấm huy chương vàng. Cậu nhìn nó, vô cảm. Cạch, cậu ném tấm huy chương xuống sàn. Cậu quay lưng bước đi, bỏ lại sau lưng tất cả vinh quang và cay đắng. Một mình. Hậu trận chung kết, trong phòng làm việc của huấn luyện viên Lâm, con trai ông, Khoan Lâm, bước vào. Cậu không thể kìm nén sự bất bình. Cậu nói thẳng vào mặt cha mình, bố, cú ném cuối cùng đó, lẽ ra phải là của Dịch canh. Rồi cậu đặt lên bàn một tập tài liệu. Đây là biểu đồ thống kê của Dịch canh trong cả mùa giải mà con đã tổng hợp. Khoan Lâm bắt đầu trình bày như một chuyên gia thực thụ. Mùa này, Dịch canh ghi trung bình 25 điểm và 10 rebound mỗi trận, một con số ở đẳng cấp thống trị toàn giải đấu. Từ vòng tứ kết, tỷ lệ ném 3 điểm của cậu ấy là 37%, còn 2 điểm là 65%. Cả giải đấu này, số người làm được như vậy chỉ đếm trên đầu ngón tay. Con cũng đã thống kê, khi Dịch canh ở trên sân, đội chúng ta thắng đối thủ trung bình 15 điểm. Khi cậu ấy không có ở đó, chúng ta chỉ thắng được 3.7 điểm mà thôi. Cậu lật đến trang cuối cùng, ví dụ như trận cuối cùng với Nam Dương. Dầm, huấn luyện viên Lâm đập bàn, gạt phăng tập tài liệu. Ông gầm lên giận dữ, mày đang nhìn cái gì thế hả? Tao cho mày ăn học, học ngành tài chính, là để mày kiếm tiền trên thị trường chứng khoán, chứ không phải để mày làm mấy cái thứ vớ vẩn này. Để mày không phải trở thành một kẻ làm công ăn lương vô tri như tao. Khoan Lâm vẫn không lùi bước, bất kể Dịch canh có cố ý hay không, cậu ấy đã đưa ra lựa chọn đúng đắn. Mày càng nói càng vớ vẩn. Huấn luyện viên Lâm chỉ tay ra cửa, cút ra ngoài, cút ngay cho tao. Nhưng Khoan Lâm không hề rời đi. Cậu nhìn thẳng vào mắt cha mình, giọng nói chứa đầy sự khẩn thiết. Bố, chính bố đã từng chút một dạy dỗ Dịch canh mà. Bố không nhớ sao? Bố từng nói, một đội bóng tốt sẽ không bao giờ bỏ rơi bất kỳ ai. Những tấm ảnh trên sàn đấu máu lửa là vinh dự cao quý nhất đối với mỗi cầu thủ của Đại học Tân Hải, phải không bố? Không phải ai cũng có cơ hội giành chức vô địch, nhưng chỉ cần có thể trở thành một thành viên trên sàn đấu máu lửa, thì những năm tháng cống hiến cho bóng rổ mới thực sự có ý nghĩa. Dịch canh, cậu ấy đã từng chiến đấu hết mình vì danh dự của trường ta. Bố thật sự muốn vứt bỏ cậu ấy sao? Sự im lặng bao trùm căn phòng. Huấn luyện viên Lâm quay mặt đi, giọng nói đã dịu lại. Được rồi, chỉ cần nó chịu đến xin lỗi. Ông lẩm bẩm, thằng nhóc này, nó đã chiếu tướng mình rồi. Cảnh chuyển đến sân bóng rổ ngoài trời. Dịch canh đang ngồi một mình ở một góc. Những người chơi bóng khác bắt đầu xì xào. Kia không phải Dịch canh sao? Xịt, mặc kệ nó đi, nó sắp bị đuổi khỏi đội rồi đấy. Đừng chơi bóng với nó, kẻo sau này không được vào đội tuyển đâu. Lại là những lời chế giễu quen thuộc, những lời đã ám ảnh cậu từ thời thơ ấu. Đã bảo đừng rủ nó đi cùng mà, chúng ta tự chơi với nhau thôi. Bất thình lình, một cánh tay khoác lấy vai Dịch canh. Này, lão canh, đó là Khoan Lâm sao?
Tôi đã vất vả lắm mới kiếm được cho cậu một cơ hội quay trở lại đội tuyển đấy. Nhưng Dịch Canh gạt tay ra, định bỏ đi. Khoan Lâm vội vàng chạy đến chặn cậu lại. Này, đợi đã, đừng đi. Cậu chỉ cần xin lỗi bố tôi là có thể quay lại đội tuyển rồi. Cậu ta đưa ra một gợi ý. Lúc đó, cậu cứ nói là vì Lôi Dương bị chấn thương vai nên cậu mới phải đối mặt với 3 người phòng ngự. Bị loại khỏi đội tuyển vì một chuyện còn con như vậy, thật không đáng chút nào. Lời nói của cậu vô tình chạm vào lòng tự trọng của Dịch Canh. Ký ức về lời hứa năm xưa lại ùa về. Con sẽ nhảy cao hơn bọn chúng. Cậu có nghe tôi nói không thế? Khoan Lâm sốt ruột. Nếu bị loại bây giờ, cậu sẽ không nhận được thư giới thiệu đâu. Ước mơ trở thành tuyển thủ chuyên nghiệp của cậu thì sao? Cậu định từ bỏ như vậy à? Dịch Canh nghiến răng. Tôi chắc chắn sẽ tiếp tục chơi bóng. Thấy cậu vẫn cứng đầu, Khoan Lâm gần như phát điên. Trời đất ơi, cậu đang nghĩ cái quái gì vậy? Dịch Canh im lặng một lúc, rồi bất ngờ cất lời. Đi thôi. Hả? Nhân lúc tôi chưa đổi ý. Khoan Lâm mừng rỡ. Ha ha, thế mới phải chứ. Thiên tài Tân Hải, nhà vua đã trở lại rồi. Họ cùng nhau bước về phía phòng tập. Khoan Lâm vừa đi vừa dặn dò, tôi là người hiểu bố tôi nhất. Bố tôi trông thì nghiêm khắc vậy thôi, chứ thực ra mềm lòng lắm. Họ đã đến cửa phòng sinh hoạt của đội. Bên trong, tiếng cười nói rôm rả vọng ra. Cú ném cuối cùng. Lôi Dương, cậu giờ là đội trưởng rồi, phải mời mọi người một bữa đấy. Đừng khiêm tốn nữa Lôi Dương, nhờ có đường truyền tuyệt vời của cậu mà chúng ta mới thắng được. Và rồi, những lời họ không muốn nghe nhất đã vang lên. Chúng ta nên ăn mừng vì thằng nhóc Dịch Canh đã bị tống cổ khỏi đội. Tôi có thể tưởng tượng được nếu lúc đó là Dịch Canh, cậu ta chắc chắn sẽ lại cố chấp đột phá cho xem. Dịch Canh đứng chết lặng ở cửa. Đúng lúc này, một thành viên trong đội quay ra. Hắn ngạc nhiên, rồi chuyển sang giọng điệu chế giễu. Ồ, đây là ai thế này? Chẳng phải là đội trưởng Canh vĩ đại của chúng ta sao? Một người khác thêm vào. Sao thế? Quay lại để lấy huy chương vàng à? A Trung vội vàng can ngăn, bọn họ chỉ đùa thôi, đừng để bụng. Nhưng Dịch Canh đã không còn nghe thấy gì nữa. Cơn giận đang bùng lên. Khoan Lâm hoảng hốt. Lão Canh, đừng nóng vội. Lời khiêu khích được ném ra không thương tiếc. Ồ, đến để dạy đời bọn này tập luyện chưa đủ chăm à? Gã đồng đội cũ mỉa mai. Thật đáng tiếc, mày giờ chỉ còn là quá khứ thôi, cựu đội trưởng à? Lôi Dương, đội trưởng mới, cũng thêm vào, giọng đầy vẻ bề trên, mày thậm chí còn không công nhận đội bóng này, vậy còn vác mặt tới đây làm gì? A Trung cố gắng giảng hòa, nhưng đã quá muộn. Không một lời đáp trả. Chỉ có hành động. Bốp, Dịch Canh gạt phăng quả bóng khỏi tay đối thủ. Một cú crossover hoàn hảo, và rồi, cậu bật nhảy. Một cú úp rổ đầy uy lực, như một lời tuyên chiến đanh thép. Sau khi tiếp đất, Dịch Canh nhìn thẳng vào những người đồng đội cũ. Cậu cất tiếng, giọng lạnh như băng. Khi ngồi trên ghế dự bị xem trận đấu, tôi luôn có một thắc mắc. Đã 3 năm rồi, tại sao các người vẫn yếu đuối như vậy? Và thế là, một mồi lửa đã châm ngòi cho cả thùng thuốc súng. Gã đồng đội vừa bị úp rổ lao tới, gầm lên, thằng khốn, mày muốn gây sự phải không? Khoan Lâm vội vàng chạy tới, nhưng sự hỗn loạn đã bắt đầu. Cả đội xúm lại, sự tức giận hiện rõ trên từng khuôn mặt. Dịch Canh, thế này là quá đáng rồi đấy. Dịch Canh không chút nào núng. Tôi chỉ nói sự thật. Cậu chỉ thẳng vào mặt Lôi Dương. Không phục, đấu tay đôi đi. Lời thách đấu đã được đưa ra. Cả đội lập tức cổ vũ cho đội trưởng mới của họ. Lôi Dương, cho nó biết tay đi. Trong khi đó, ở một nơi khác, Khoan Lâm đang tuyệt vọng nhắn tin cho Tiểu Thanh, nhanh lên. Đến nhà thi đấu mau, Lão Canh và đội bóng sắp đánh nhau rồi. Cậu ta chỉ biết thở dài, nội tâm đầy phiền muộn. Lão Canh à, rõ ràng chỉ cần một lời xin lỗi là mọi chuyện đã êm đẹp rồi. Trở lại sân đấu, Lôi Dương đã ra hiệu cho đồng đội im lặng. Cuộc chiến này là của riêng cậu ta. Cậu trước đi. Trận đấu 1-1 chính thức bắt đầu. Dịch Canh bắt đầu dằn bóng. Nháy phải, lừa trái. Tốc độ quá khủng khiếp, Lôi Dương hoàn toàn bị đánh lừa bởi những động tác giả. Dịch Canh dễ dàng vượt qua. À, có vẻ tác giả muốn giải thích luật chơi một chút đây. Trong đấu tay đôi, bên tấn công sẽ chuyển bóng cho bên phòng thủ trước. Sau khi bên phòng thủ sẵn sàng, họ sẽ chuyển bóng lại để đảm bảo tính công bằng. Rất chuyên nghiệp. Sau khi ghi điểm đầu tiên, Dịch Canh buông một lời tuyên bố ngạo mạn. 2 quả tiếp theo, tôi sẽ đột phá bên phải của cậu. Cậu còn bồi thêm một câu, nếu không làm được, cứ tính là tôi thua. Lôi Dương tức giận gầm lên, đừng có mà vênh váo. Đừng quên, tao mới là nhà vô địch. Trận đấu tiếp tục. Lôi Dương đã dồn toàn bộ sự tập trung vào phía bên phải của Dịch Canh. Cậu ta đã sẵn sàng để chặn đứng pha đột phá. Và rồi, Dịch Canh nhận bóng. Cậu ta không hề đột phá. Cái gì? Hắn ta ném rổ.
Một cú nhảy ném từ cự ly trung bình, hoàn hảo. Bóng xuyên qua vành lưới không một chút do dự. Soạt. Khoan Lâm trên khán đài không giấu nổi sự phấn khích. Ô, đỉnh quá đi mất. Đến quả bóng cuối cùng, Dịch Canh nhìn thẳng vào mắt Lôi Dương, lặp lại lời tuyên chiến, vẫn là bên phải của cậu. Đây không còn là một trận đấu kỹ năng nữa, mà là một cuộc chiến về tâm lý. Dịch Canh bắt đầu dằn bóng, cậu ta bất ngờ nháy sang trái. Trái á, Lôi Dương khựng lại một nhịp, cậu ta đã bị cú lừa làm cho bối rối. Và ngay khoảnh khắc đó, Dịch Canh đã thực sự đột phá sang bên phải, đúng như những gì cậu ta đã nói. Một cú lừa trong một lời nói thật, Lôi Dương đã hoàn toàn bị qua mặt. Bam, bam, bam. Tiếng bóng dội xuống sàn đấu đầy uy lực. Lôi Dương cố gắng gượng đuổi theo trong tuyệt vọng. Hơi thở của cậu ta ngày một nặng nề. Và rồi, một cú trượt chân tai hại. Đó là khoảnh khắc định đoạt tất cả. Dịch Canh lao thẳng đến rổ, không gì có thể cản được cậu nữa. Ánh mắt cậu rực lửa, tất cả ý chí dồn hết vào cú ném cuối cùng này. Quả bóng này nhất định phải vào. Trong phòng giáo vụ, một vị trưởng khoa đang lớn tiếng chỉ trích. Vô tổ chức, vô kỷ luật, hắn ta đã làm mất hết thể diện của trường ta rồi. Nếu câu lạc bộ nào cũng như thế này, thì làm sao mà quản lý cho nổi. Huấn luyện viên Lâm chỉ biết đứng đó, im lặng lắng nghe. Vị trưởng khoa cuối cùng cũng chịu nhượng bộ. Ta vẫn sẽ ký, nhưng bảo thằng nhóc Dịch Canh đó phải viết một bản kiểm điểm. Dù có vào được đội chuyên nghiệp, thì khi còn ở trường, vẫn phải hành xử như một sinh viên. Ông ta gằn giọng, Lão Lâm, đến cả ông cũng phải xem lại cách quản lý đội bóng của mình đi. Và đây là thứ mà ông phải đánh đổi, một lá thư giới thiệu Dịch Canh tham gia trại huấn luyện của đội cá voi sát thủ. Một chữ ký, đổi lấy danh dự của cả đội bóng. Một tiếng thở dài não nề. Trong khi đó, ở bên ngoài, Tiểu Thanh đang đạp xe như bay. Hơi thở của cô ngày một gấp gáp. Cô linh cảm có chuyện chẳng lành. Cô lao vào nhà thi đấu. Cốp, cộp, âm thanh cuối cùng của quả bóng vang lên, lăn tròn rồi dừng lại trên sàn. Cảnh tượng trước mắt cô thật hỗn loạn. Cú ném đó đã vào, nhưng cái giá phải trả là một cú trượt chân. Lôi Dương ngã sõng xoài trên sàn, còn Dịch Canh thì ngã đập đầu xuống đất. Đám đồng đội cũ lao đến, nhưng không phải để đỡ cậu dậy. Họ gầm lên giận dữ, Dịch Canh, mày chơi ăn gian. Khoan Lâm vội vàng can ngăn, đợi đã, đừng nóng. Nhưng rồi, A Trung hoảng hốt kêu lên, Lão Canh, cậu chảy máu rồi. Cậu ta vội lấy điện thoại, đừng cử động, tớ gọi cấp cứu ngay. Nhưng nhân vật chính của chúng ta, tất nhiên rồi, phải thật ngầu. Cậu đưa tay lên, quệt đi vệt máu trên trán. Không sao đâu. Và rồi, cậu quay sang nhìn Lôi Dương. Lôi Dương vẫn còn ngồi trên sàn, lắp bắp một lời xin lỗi. Nhưng Dịch Canh đã cắt ngang, giọng lạnh như băng. Ta đã nói rồi. Cậu không có đủ tư cách để thay thế ta. Và cả cái sàn đấu máu lửa đó, ta cũng chẳng thèm quan tâm. Từng lời nói như những nhát dao đâm thẳng vào niềm tự hào của cả đội bóng. Và rồi, nhân vật quyền lực nhất đã xuất hiện. Huấn luyện viên Lâm bước vào, ánh mắt ông rực lửa. Ông đã nghe thấy tất cả. Ông lặp lại từng lời của Dịch Canh như một bản cáo trạng, nếu đã coi thường đồng đội đến thế, coi thường cả sân đấu này, coi thường cả sàn đấu máu lửa. Vậy thì cậu không cần phải ở lại đội này nữa. Khoan Lâm cố gắng giải thích cho cha mình, nhưng đã quá muộn. Huấn luyện viên Lâm đưa ra phán quyết cuối cùng, giọng nói đanh thép, không chút cảm xúc. Với tư cách là huấn luyện viên, ta không còn gì để dạy cậu nữa. Dịch Canh, cậu bị loại khỏi đội tuyển. Khoan Lâm chết lặng. Nhưng Dịch Canh, lạ thay, lại đón nhận nó một cách bình thản. Nếu ông cho rằng lối chơi bóng của tôi là sai lầm, được thôi, tôi sẽ chứng minh cho ông thấy, ông đã sai. Cậu quay lưng, dứt khoát rời đi. Tiểu Thanh vội vàng chạy theo, níu cậu lại. Cậu cứ thế mà đi à? Cậu định kết thúc sự nghiệp bóng rổ đại học của mình như thế sao? Cô thậm chí còn nắm lấy giày cậu, như một nỗ lực cuối cùng. Ở phía sau, Khoan Lâm đang tuyệt vọng cầu xin cha mình. Cậu hứa sẽ chăm chỉ thi cao học, sẽ không bao giờ dính dáng đến bóng rổ nữa, chỉ cần cha cậu tha cho Dịch Canh lần này. Nhưng huấn luyện viên Lâm chỉ lạnh lùng đáp lại, hết thật rồi. Tất cả đã kết thúc. Trong ánh hoàng hôn, bóng lưng Dịch Canh đổ dài trên con đường vắng, một mình. Bíp, bíp, bíp. Điện thoại cậu reo lên, là bố đang gọi. Nhưng cậu đã không bắt máy, cuộc gọi chuyển vào hộp thư thoại. Số máy quý khách vừa gọi hiện không liên lạc được. Cậu dừng xe bên lề đường, nhìn vào màn hình cuộc gọi nhỡ. Cậu muốn gọi lại, ngón tay lướt trên màn hình. Số máy quý khách vừa gọi là Press, vặn ga, Vroom. Cậu phóng xe đi. Quán bar Ian. Lắc, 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 tiếng bình pha chế vang lên đều đặn. Nữ bartender cất tiếng hỏi, anh chàng đẹp trai trước mặt muốn dùng gì đây? Yêu cầu của cậu rất đơn giản,
Bất cứ thứ gì, có cồn. Ực, hết một ly. Ực, lại một ly nữa. Cậu nốc cạn chúng như thể đó là nước lã. Và rồi, chỉ một từ, thêm, nữa. Cô gái lặng lẽ quan sát, ánh mắt cậu trai này chứa đầy một nỗi buồn không đáy. Cậu bắt đầu làm nhảm trong cơn say. Về việc mình là cầu thủ giỏi nhất của đội tuyển trường. Về những kẻ thiển cận chỉ biết nhìn vào chiều cao để đánh giá một tuyển thủ chuyên nghiệp. Về những lời dè bỉu gọi cậu là kẻ mang chủ nghĩa anh hùng. Cậu gầm lên trong men rượu, chẳng phải vì bọn họ quá yếu kém hay sao? Và rồi, cậu nói về người cha của mình, về việc ông đã dạy cậu chơi bóng rổ chỉ để cậu có thể tập luyện cho đôi chân dị tật, về những lời động viên rằng cậu sẽ trở thành một siêu sao trong tương lai. Giọng cậu lạc đi, từ khi tôi không còn phải đeo nẹp chân nữa, việc chơi bóng rổ đã không còn ý nghĩa gì rồi. Và trong một khoảnh khắc tuyệt vọng, cậu hét lên. Tôi sẽ không chơi nữa. Tất cả, kết thúc rồi. Loạng choạng, cậu bước ra khỏi quán bar. Nữ bartender gọi với theo, cậu chàng vẫn chưa trả tiền. Nhưng có vẻ cậu chẳng còn nghe thấy gì nữa. Và tất nhiên, kịch bản quen thuộc là gì nào? Nhân vật chính khi đang ở tận cùng đáy vực sẽ gặp phải rắc rối. Một đám du côn đang ngồi trên xe của cậu. Cậu nhắc đó là xe của mình. Và chúng chế giễu quả bóng rổ cậu đang ôm chặt. Cậu cố gắng lách qua, nhưng chúng đã vây lấy chiếc xe tay ga của cậu. Đó là xe của tôi. Bốp, một cái tát trời giáng. Mọi chuyện bắt đầu vượt ra khỏi tầm kiểm soát. Một tên gằn giọng, mày có vẻ to mồm nhỉ. Đám đông bắt đầu hùa theo. Này, cướp bóng của nó đi. Chuyền đẹp đấy. Chúng đang biến cậu thành trò cười. Cậu gằn giọng, đừng chạm vào bóng của tao. Nhưng lời nói trong cơn say của cậu chỉ như đổ thêm dầu vào lửa. Và rồi, một tên rút điếu thuốc đang hút. Hắn không chỉ chạm vào quả bóng của cậu, hắn còn định đốt nó. Hành động đó đã chạm đến giới hạn cuối cùng của Dịch Canh. Tao đã bảo. Cậu lao tới, đạp ngã hắn. Và rồi, một tên khác hét lên, thằng khốn, mày muốn chết à? Trong men say, cậu lảo đảo. Và rồi, xoảng. Một chiếc chai thủy tinh vỡ tan trên đầu Dịch Canh, máu bắt đầu tuôn ra. Một tên cầm chai bia đang vỡ lao đến, cậu ném quả bóng vào mặt hắn, làm hắn ngã ngửa. Một tên khác lấy kính xe máy, đánh vào hông và đầu cậu. Tên côn đồ gầm lên, chơi bóng rổ thì ngon lắm à? Tao sẽ khiến mày không bao giờ chơi bóng được nữa. Trong cơn đau đớn, Dịch Canh vươn tay ôm quả bóng. Chơi bóng rổ có lẽ chẳng phải điều gì to tát. Nhưng đó là thứ duy nhất cậu còn lại. Trận đòn hội đồng bắt đầu. Những cú đá, những cú đấm liên tiếp giáng xuống cơ thể cậu. Một tên rút cây kính từ chính chiếc xe của Dịch Canh. Để tao kết liễu nó. Hắn vung lên, chuẩn bị cho một đòn kết liễu. Vroom, vroom. Ánh đèn pha rực sáng từ cuối con hẻm. Một chiếc xe mô tô lao tới như một cơn bão. Chiếc xe Jeep khói bay mù mịt. Những tên du côn còn chưa kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra. Một chiếc xe dừng lại ngay bên cạnh Dịch Canh. Một bóng hình bí ẩn, lên xe. Cậu không một chút do dự. Cuộc rượt đuổi trong đêm, bắt đầu. Vroom. Cuộc tẩu thoát trong đêm. Họ đã cắt đuôi được đám du côn. Chàng trai của chúng ta, Dịch Canh, dường như vẫn chưa hoàn toàn tỉnh táo. Và rồi, một tình huống có chút khó xử xảy ra. Cô ta lẩm bẩm, thứ gì cứng cứng, cứ cạ vào lưng tôi thế. Cậu trai vội vàng xin lỗi. Chắc hẳn là quả bóng rổ rồi, phải không? Khi đã an toàn, cô gái dừng xe. Cậu tỉnh rồi à? Và câu trả lời của Dịch Canh là, uẹ, uẹ, uẹ. Cô gái chỉ biết thở dài. Thật may là cô đã đi theo xem thử. Dịch Canh lẩm bẩm, tôi không có nhờ cô. Ái chà, một lời cảm ơn thật đặc biệt. Đúng là nhân vật chính có khác, lúc nào cũng phải ngầu. Cô gái không hề tức giận. Cô chỉ hỏi, cậu từng ở trong đội bóng rổ phải không? Tại sao lại không định chơi nữa? Không một lời đáp. Cậu chỉ gục ngã, tựa đầu vào vai cô. Nhưng bàn tay vẫn ôm chặt lấy quả bóng rổ. Miệng thì nói buông bỏ, nhưng cơ thể lại thành thật hơn nhiều. Cô gái mỉm cười. Thôi được rồi, đã cứu thì cứu cho chót. Cô tìm thấy điện thoại của cậu. Một số liên lạc lạ lùng, lão gì? Hẳn là mẹ của cậu ta rồi. Alo, gì ạ? Con trai của dì. Nhưng ở đầu dây bên kia, một giọng nữ trẻ trung vang lên đầy bối rối, ai là dì cơ? Ồ, có vẻ nhân vật chính của chúng ta có sở thích đặt biệt danh khá độc đáo. Sau một hồi giải thích, cuối cùng thì lão dì cũng đã đến. Và không ngoài dự đoán, đó là một cô gái trẻ vô cùng xinh xắn. Hóa ra là Tiểu Thanh. Cô rối rít cảm ơn và xin lỗi. Tiểu Thanh dìu Dịch Canh rời đi, một cảnh tượng khá là vất vả. Nữ bartender bất ngờ gọi giật lại. Khoan đã, đừng quên thứ này. Đó là quả bóng rổ,
linh hồn của cậu ta. Cô buông một câu hỏi bâng quơ, bạn trai của cô chắc chơi bóng rổ giỏi lắm nhỉ? Và tất nhiên rồi, một sự hiểu lầm kinh điển. Tiểu Thanh đỏ mặt, lắp bắp cố gắng phủ nhận. Anh ấy không phải bạn trai, nhưng có vẻ không mấy thành công. Nữ bartender nhìn theo bóng họ khuất dần, cô thì thầm với quả bóng trong tay, cảm ơn nhé. Một lời cảm ơn kỳ lạ. Cô gái này, rốt cuộc là ai? Họ rời đi trên chiếc xe tay ga nhỏ bé. Và rồi, oẹ, oẹ, oẹ. Tiếng hét thất thanh của Tiểu Thanh vang vọng trong đêm. Này, Dịch Canh, đừng có nôn lên người tôi. Sáng hôm sau, tại nhà của Dịch Canh. Dinh dong, dinh dong. Tiểu Thanh bấm chuông liên tục, nhưng không có ai trả lời. Cô lo lắng tự hỏi, tối qua cậu ta còn say mềm như vậy, hôm nay có thể đi đâu được chứ? Khoan đã, lẽ nào cậu ta đi tìm cô gái ở quán bar tối qua sao? Một cảm giác chẳng lành chợt dấy lên trong lòng cô. Và linh cảm của cô đã đúng một nửa. Cậu ta không ở nhà, nhưng cậu ta đang ở đây, trên một sân bóng rổ vắng người. Bam! Những cú dằn bóng đầy uy lực, một cú xoay người mượt mà, cậu ta vẫn đang chìm đắm trong thế giới của riêng mình. Và tất nhiên, Tiểu Thanh đã tìm thấy cậu. Cô thở dài, lẩm bẩm rằng nếu không ở sân bóng, thì chắc chắn là cậu đang trên đường đến sân bóng. Đúng lúc này, Gram, bụng của Dịch Canh réo lên một tiếng rõ to. Cậu chàng chỉ biết ngượng ngùng quay mặt đi. Tiểu Thanh lấy ra một chiếc bánh mì. Cậu ta ăn ngấu nghiến, như thể đã bị bỏ đói cả tuần lễ. Và rồi, cô nhắc về một lời hứa. Hóa ra, trong cơn say tối qua, cậu đã đồng ý đi xem phim với cô. Dịch Canh ngơ ngác, cậu chẳng nhớ gì cả. Và rồi, cậu lôi ra chiếc điện thoại, khoe một bí kíp võ công, không, một tuyệt kỹ bóng rổ từ sư phụ Jordan. Đó là thế uy hiếp ba mặt, triple threat. Cậu nhờ cô xem giúp. Cậu bắt đầu giải thích một cách say sưa. Đây là kỹ năng cơ bản nhất, nhưng qua tay của sư phụ Jordan, nó đã được nâng lên một tầm cao mới. Cậu thực hiện động tác, hầu hết mọi người sẽ dùng chân phải để làm trụ, rất dễ bị bắt lỗi chạy bước. Nhưng sư phụ Jordan thì khác, ông dùng chân phải để đột phá và chân trái làm trụ, khiến đối thủ cực kỳ khó phòng bị. Tiểu Thanh hỏi tại sao chỉ có 90% gây ra lỗi. Bởi vì cậu tự tin tuyên bố, chính là 10% còn lại. Ái chà, sự tự tin của nhân vật chính đúng là không đùa được đâu. Và thế là, họ đi xem phim. Một bộ phim hoạt hình 3D, có vẻ không hợp gu của cậu cho lắm. Cậu ta trông thật nhàm chán. Nhưng rồi, Edwards, một âm thanh khác đã kéo cậu ra khỏi sự nhàm chán. Đó là âm thanh của một cỗ máy, thần rồ. Và đúng như dự đoán, cậu ta đã bị cuốn hút hoàn toàn. Bíp, bíp, bíp. Những cú ném liên tiếp, chính xác đến hoàn hảo. Mọi người bắt đầu xúm lại xem, cậu ta đang trên đà phá kỷ lục. Nhưng rồi, một kẻ thách thức đã xuất hiện, một anh chàng cao lớn với vẻ mặt đầy tự tin. Kata, anh ta bỏ một đồng xu vào máy bên cạnh. Sẵn sàng, cuộc chiến tay đôi nảy lửa, ngay trên sàn đấu arcade. Trận đấu bắt đầu. Bíp, bíp, bíp. Cả hai đều thể hiện một trình độ đáng kinh ngạc. Điểm số liên tục tăng lên, không ai chịu thua ai. Bíp, bíp, bíp. Màn hình liên tục nhấp nháy, không khí căng thẳng đến tột độ. Và rồi, khoảnh khắc định mệnh cũng đã đến. Không thể tin nổi, họ đã phá kỷ lục cùng một lúc, một kết quả hòa không tưởng. Đám đông bùng nổ, cả hai đúng là những cao thủ thực sự. Bất chợt, một cô gái xinh đẹp xuất hiện, hóa ra là bạn gái của kẻ thách thức. Minh Trung, anh nhìn lại xem mấy giờ rồi. Có vẻ như thời gian vui chơi đã hết. Cô nàng kéo anh chàng đi trong sự tiếc nuối. Trước khi đi, Minh Trung quay lại nhìn Dịch Canh. Anh ta không nói gì, chỉ để lại một lời hẹn. Nếu thật sự muốn thách đấu, hãy đến công viên nhân dân. Công viên nhân dân, nơi đó là thánh địa của những cao thủ thực sự. Lời thách đấu đã được đưa ra. Minh Trung và bạn gái rời đi. Cô nàng vừa đi vừa cằn nhằn, còn anh thì chỉ biết cười trừ. Dịch Canh đứng đó một mình, giữa những tiếng xì xào của đám đông. Nhưng rồi, bam, bam, bam. Một âm thanh quen thuộc vang lên. Lần này, không phải từ máy game, đó là tiếng dằn bóng rổ thực sự. Dịch Canh quay lại, ánh mắt cậu bị thu hút. Âm thanh đó, phát ra từ đâu? Và ai, đang ở đó? Và đây rồi, công viên nhân dân. Thánh địa được đồn đại là nơi quy tụ của những cao thủ bóng rổ. Lời thách đấu của Minh Trung vẫn còn vang vọng trong đầu Dịch Canh. Cậu bước vào sân, và cảnh tượng đầu tiên đập vào mắt là những màn trình diễn khá là màu mè. Một anh chàng ngoại cỡ, có lẽ nên được mệnh danh là O'Neal phiên bản giao hàng nhanh, đang thực hiện một cú ném ngửa ra sau đầy nghệ thuật. Cảm giác như anh ta còn chẳng cần phải bật nhảy. Kế đó là một anh chàng công sở, những bước di chuyển là lướt như cánh bướm và một cú chuyển không nhìn đầy điệu nghệ.
Ái chà, tác giả còn cẩn thận đặt một câu hỏi hộ khán giả, chơi bóng trong bộ đồ này, liệu có ổn không nhỉ? Lời hẹn năm xưa đã đưa cậu đến đây. Dịch Canh tiến vào sân chính, cậu đưa mắt nhìn một lượt. Đây là những cao thủ mà cậu được nghe kể ư? Nhạt nhẽo. Và để giải tỏa sự nhàm chán, cậu làm điều mà bất kỳ nhân vật chính nào cũng sẽ làm. Cậu tung một cú ném từ giữa sân. Và rồi, soạt. Một cú ném hoàn hảo, chẳng cần khởi động, chẳng cần ngắm nghía, đơn giản là đẳng cấp. Cậu bắt đầu khởi động, dàn bóng, chẳng mảy may quan tâm đến những ánh mắt đang đổ dồn về phía mình. Bất chợt, một bóng người tiến lại gần. Cú dàn bóng của cậu không tệ. Gã trai lạ mặt lên tiếng, nhìn bộ dạng này, có lẽ là lần đầu đến đây phải không? Cậu chưa nghe nói sao? Có một sân bóng ở công viên nhân dân, không thể tùy tiện bước vào. Gã trai lạ mặt nhìn thẳng vào Dịch Canh, trừ khi nó nằm dưới chân cậu. Dịch Canh không thèm quan tâm, cậu đeo tai phone và bắt đầu chơi bóng. Bị ngó lơ, gã trai lạ mặt tiến đến lấy bóng của Dịch Canh khi cậu đang chơi. Gã khiêu khích, Dịch Canh lấy lại bóng nhưng không thành, cuộc chiến bất đắc dĩ bắt đầu. Đám đông trên sân bắt đầu xôn xao. Ồ, đó chẳng phải là Thủy Kính sao? Anh ấy về rồi. Và đúng như cái tên, đây chính là Thủy Kính, theo thông tin từ tác giả, là hậu vệ dẫn bóng số 1 của công viên này, sở hữu nhãn quan siêu việt và những đường chuyền như có mắt ở sau lưng. Thủy Kính nhìn thẳng vào Dịch Canh, ánh mắt đầy vẻ khiêu khích. Nhóc con, mày nghĩ mình là người giỏi nhất ở đây à? Anh ta đưa ra một lời đề nghị, một trận đấu tay đôi. Nếu tôi thắng, cậu sẽ ngoan ngoãn cùng tôi qua sân bên kia chơi. Và đám đông bùng nổ. Thủy Kính, Thủy Kính. Họ hô vang cái tên của hậu vệ dẫn bóng số 1 công viên nhân dân. Đúng lúc này, một nhóm người khác vừa mới đến. Người đi đầu, Tân Vũ, cất tiếng, chúng ta còn chưa tới nơi, mà sân đấu đã nóng thế này rồi à? Ai đó nhận ra anh ta. Ồ, Tân Vũ đến rồi. Tân Vũ ngạc nhiên. Tân Vũ thả một chiếc khăn màu đỏ xuống. Một người giải thích luật chơi ở đây. Chơi bóng ở công viên nhân dân không thành vấn đề. Anh ta chỉ tay xuống đất, nơi có vô số những chiếc khăn, băng đô và áo đấu được đặt trên một tấm bạt lớn. Miễn là cậu chứng minh được mình là kẻ mạnh nhất. Nhưng, anh ta ngước nhìn lên. Một nhóm 3 người khác, cao lớn và đầy uy, đang đứng sừng sững ở đó. Đó là việc của công viên nhân dân. Họ chính là đội bóng mạnh nhất khu vực này, 3 chàng lính ngự lâm. Và một người trong số họ, cất giọng đầy thách thức, nhắm thẳng vào Thủy Kính. Chẳng phải đã qua cái thời của cậu ở đây rồi sao? Đối mặt với lời thách thức của 3 chàng lính ngự lâm, Thủy Kính quay sang nhìn Dịch Canh và buông một câu đầy mỉa mai. Thấy chưa? Rước thêm phiền phức rồi đấy. Anh ta quay lại, nở một nụ cười xã giao. Tiểu Vũ, lâu rồi không gặp, ha ha. Tân Vũ đáp lại, trùng hợp tôi vừa đi công tác nước ngoài về, nên ghé qua xem sao. Thủy Kính chỉ tay về phía Dịch Canh. Thằng nhóc này cứng đầu quá, tôi chỉ muốn đưa cậu ta ra khỏi sân này thôi, ha ha. Tân Vũ nhìn Dịch Canh, ánh mắt nghiêm nghị. Để thể hiện thành ý, Thủy Kính nói lớn, ồ phải rồi, tôi có mang ít quà cho mọi người đây. Bất ngờ một túi bóng rổ ném ra sàn. Bam! Những quả bóng lăn ra, như một lời mời gọi. Nhưng kẻ cầm đầu 3 chàng lính ngự lâm không hề lay chuyển. Hắn nhắc lại quy tắc của sân đấu này. Luật của công viên nhân dân là sân đấu tốt nhất dành cho những cầu thủ giỏi nhất. Ánh mắt hắn sắc lẹm, vì cả hai người đều đã đứng đây, vậy thì, bắt đầu thôi. Thủy Kính vội vàng xua tay. Ô Tiểu Vũ, cậu nghĩ nhiều rồi, làm sao hai chúng tôi đấu lại 3 người các cậu được. Anh ta tỏ ra khiêm tốn. Ha ha, tôi chỉ muốn đến xem các cậu thôi. Dịch Canh chỉ im lặng quan sát, quả bóng lăn đến chân rồi tự động lăn đi. Đám đông người hâm mộ của Thủy Kính bắt đầu reo hò, sẵn sàng tham gia để lấp đầy đội hình. Thủy Kính, nếu không đủ người thì chúng tôi tham gia được không? Thủy Kính, nhìn cơ bắp này, tất cả là vì anh đó. Chúng ta sinh ra là để dành cho nhau. Thủy Kính, chọn em đi. Thủy Kính chỉ biết thở dài, lẩm bẩm, trời ạ, sao mọi người lại hăng hái thế, tôi có định chơi đâu. Bất chợt, Dịch Canh lên tiếng, chen ngang vào bầu không khí căng thẳng. Cậu hoàn toàn không để tâm đến cuộc đối đầu trước mắt, tôi cũng đang tìm một người. Thủy Kính quay lại, có vẻ khó chịu. Nhóc con, mày còn chẳng hiểu tình hình hiện tại là gì à? Dịch Canh tiếp tục, không hề nao núng. Cậu giơ tay lên mô tả. Cao tầm này, có mái tóc tết dreadlock, da ngăm đen, hơi lười biếng, nói nhiều, trông như một tay chơi. Cậu ta hoàn toàn lạc đề, khiến Thủy Kính phải hét lên, này, cái đó có liên quan gì đến những gì chúng ta đang nói không vậy? Nhưng một người trong nhóm lính ngự lâm đã nhận ra, ồ, nghe giống Minh Trùng đấy. Dịch Canh tự tin tuyên bố, kỹ năng ném rổ của cậu ta cũng chỉ hơi kém tôi một chút thôi. Một khoảnh khắc im lặng. Thủy Kính không thể chịu nổi nữa. Anh ta áp sát vào Dịch Canh. Nhóc con,
Mày không thấy phiền phức à? Anh ta giật lấy chiếc tai nghe của Dịch Canh, ghé sát vào tai cậu, thì thầm. Cái gã tóc tết đó, hẳn phải mạnh lắm nhỉ? Một người trong nhóm ba chàng lính ngự lâm, Tân Vũ, lên tiếng. Nhưng Minh Trung là một kẻ cùng công việc. Đồng đội của anh ta nói thêm. Giờ này, cậu ta chắc chắn đang làm thêm ở cửa hàng gà rán KKC, có lẽ là không thể đến được. Và rồi, thủ lĩnh của họ đưa ra một giải pháp. Một giải pháp, thiên tài. Đặt đồ ăn giao tận nơi đi. Tân Vũ quay sang Dịch Canh và Thủy Kính, nở một nụ cười đầy tự tin. Tôi sẽ tìm người cho hai cậu. Anh ta nhìn về phía ba chàng lính ngự lâm. Một khi cậu ta đến đây, chúng ta có thể bắt đầu. Và thế là, kế hoạch điên rồ nhất lịch sử bóng rổ đường phố được thực thi. Tân Vũ cầm điện thoại lên, đặt hàng trực tuyến, chọn cửa hàng. Màn hình điện thoại hiện lên logo KKC quen thuộc. Chuyển cảnh đến cửa hàng gà rán KKC. Minh Trung đang chuẩn bị tan ca. Quản lý ơi, em chuẩn bị về đây. Nhưng rồi, người quản lý gọi giật lại. Khoan đã Minh Trung, có một đơn hàng gần chỗ cậu, tiện đường giao luôn nhé. Anh chàng chỉ biết thở dài nhận lấy. Ồ, vâng ạ. Quay trở lại sân đấu, Dịch Canh quay sang trách móc Thủy Kính. Nhóc con, cậu vừa mới kéo tôi vào rắc rối đấy. Thủy Kính chỉ nhếch mép cười. Nhưng, cậu có mắt nhìn người đấy. Minh Trung, thực sự là một cao thủ. Và ở một nơi khác, nhân vật chính của màn kịch triệu hồi này đang nhìn vào địa chỉ giao hàng với một vẻ mặt không thể nào tin nổi. Anh ta gầm lên trong sự bực bội tột độ. Thằng khốn nào lại đi đặt đồ ăn giao đến tận sân bóng rổ cơ chứ? Và đây rồi, nhân vật được triệu hồi bằng gà rán đã xuất hiện. Anh chàng Minh Trung, vẫn trong bộ đồng phục giao hàng, bước vào sân với vẻ mặt không thể nào bực bội hơn. Ai đã gọi đồ ăn giao tận nơi? Đám đông trên sân ngơ ngác. Chuyện gì đang xảy ra thế này? Tiểu Linh, một trong ba chàng lính ngự lâm, bước ra. Minh Trung, cuối cùng cậu cũng đến. Trận 3 đấu 3, chúng tôi đang đợi cậu đấy. Tiểu Linh giải thích một cách khó khăn, chỉ tay về phía Dịch Canh. Có, một cậu nhóc ở đằng kia, muốn lập đội với cậu, để chơi bóng. Minh Trung quay lại, ánh mắt tóe lửa. Thằng khốn nào? Thủy Kính vội vàng thanh minh, không phải tôi cũng bị lôi vào vụ này thôi. Và Dịch Canh, người khởi xướng mọi chuyện, chỉ lặng lẽ đứng đó. Minh Trung tiến lại gần, gằn giọng hỏi Dịch Canh là ai. Nhưng rồi, anh ta nhận ra mình đang bị bao vây. Anh ta lập tức thay đổi thái độ, tìm cách chuồn lẹ. Anh ta quay sang Tân Vũ, anh Vũ, xin lỗi nhé, lần sau đi, tôi có hẹn rồi. Tân Vũ lên tiếng, này Tiểu Linh, cho Minh Trung một bài đánh giá tệ 500 chữ đi. Minh Trung chỉ biết cười trừ. Hốt hoảng chặn anh ta lại, đợi đã. Và rồi, Thủy Kính nói với Dịch Canh, bằng một giọng điệu ra vẻ đàn anh. Cố mà theo cho kịp đấy, nếu không xử lý được, thì chuyền bóng cho ta, nhóc con à. Anh ta quay sang Minh Trung, mày chỉ là kẻ thay thế thôi. Và thế là, đội hình đã được chốt, một cách không thể nào gượng ép hơn. Thủy Kính hô lớn, lên nào anh em. Vâng, thưa sếp. Cả đội đồng thanh đáp lại, một cách không mấy ăn ý. Trận đấu 3 chọi 3 chính thức bắt đầu. Ba chàng lính ngự lâm là đội tấn công trước. Họ phối hợp nhịp nhàng, nhưng Thủy Kính đúng là một bậc thầy phòng ngự. Anh ta đọc được mọi đường bóng. Thủy Kính này rất giỏi, đó là suy nghĩ của Dịch Canh. Thủy Kính cướp được bóng, anh ta đột phá. Hắn đang đột phá, chặn hắn lại, nhưng đã quá muộn. Một đường chuyển như đặt vào tay Minh Trung. Minh Trung lên rổ, anh ta dừng lại, bật nhảy. Út, một cú ném hoàn hảo. 1-0, Minh Trung, con quái vật, đã ghi điểm. Dịch Canh chết lặng. Cú ném đó, nó gợi lại cho cậu một ký ức đau buồn, ký ức về trận chung kết năm đó. Khi Lôi Dương cũng thực hiện một cú ném tương tự và trượt. Những lời chế giễu của đồng đội cũ lại vang vọng trong đầu cậu. Thấy chưa? Không có mày, Thủy Kính và tao vẫn thắng được. Át chủ bài gì chứ, hắn chỉ là đang ăn hôi vinh quang của chúng ta thôi. Ánh mắt Dịch Canh rực lên lửa giận. Cậu nghiến răng, thằng khốn, đừng có mà vênh váo. Trận đấu tiếp tục. Dịch Canh có bóng, cậu lao lên tấn công. Tân Vũ gầm lên, đừng tự mãn. Thằng nhóc phát triển quá mức. Hắn và đồng đội lao vào, hai người kèm chặt lấy Dịch Canh. Bọn họ đang kèm hai người. Nhưng Dịch Canh không hề nao núng. Cậu thực hiện một cú xoay người hoàn hảo, lách qua cả hai hậu vệ. Edwards, cậu bật nhảy giữa vòng vây của đối thủ. Thủy Kính nhìn theo, ánh mắt đầy kinh ngạc. Cái nhìn đó, Tân Vũ cũng phải thừa nhận, không tệ. Và rồi, cậu thực hiện một cú úp rổ sấm sét. Đám đông bùng nổ. Ô, quá đỉnh, tuyệt vời. Oa, oa, oa. Màn đêm buông xuống tại công viên nhân dân. Sau những trận đấu nảy lửa là những giây phút tĩnh lặng và những quyết định quan trọng. Tân Vũ,
kẻ cầm đầu ba chàng lính ngự lâm, đưa ra một lời đề nghị. Với sức của chúng ta, nếu đấu vài trận giao hữu với một đội hạng B, tiền thưởng sẽ nhân đôi. Anh ta tiếp tục phác thảo một tương lai đầy hứa hẹn. Anh ta nhìn những người đồng đội, chờ đợi câu trả lời, nhưng đáp lại anh là sự im lặng. Tân Vũ không bỏ cuộc. Anh ta quay sang Đại Bằng, người đồng đội to lớn, và đánh thẳng vào điểm yếu của cậu. Đại Bằng, tình hình nhà cậu thế nào, chẳng lẽ cậu không rõ sao? Và anh ta đưa ra một mệnh lệnh, đi với tôi. Đại Bằng ngập ngừng, để tôi suy nghĩ đã. Cậu ta nói thêm, với lại, nếu Thủy Kính không có ở đó, chơi cũng chẳng có ý nghĩa gì mấy. Tân Vũ quay sang người tiếp theo, Tiểu Linh. Tiểu Linh, anh chàng trong chiếc áo Bulls, cũng từ chối. Tôi kỳ thực tập của tôi sắp bắt đầu rồi, tôi nghĩ mình sẽ không đi được. Và rồi, sự kiên nhẫn của Tân Vũ đã đi đến giới hạn. Anh ta đứng bật dậy, ném chai bia xuống đất và gầm lên giận dữ. Mẹ kiếp, mấy người đang nghĩ cái quái gì vậy? Mấy người bị ngu à? Có tiền ngay trước mắt mà không kiếm. Mấy người có biết tôi đã phải nhờ vả bao nhiêu mối quan hệ để sắp xếp trận đấu với đội chuyên nghiệp vào cuối tuần này không? Anh ta chỉ thẳng vào Đại Bằng. Đại Bằng, bố cậu cần thay máy trợ tim, ít nhất cũng cần 100,000 phải không? Anh ta quay sang chính mình. Ngay cả tôi cũng đang phải làm việc ở Mark Đang, với đồng lương bèo bọt đó thì biết đến bao giờ mới khá lên được. Cuối cùng, anh ta nhắm vào Tiểu Linh. Còn cậu nữa? Gia đình lo cho cậu một suất thực tập ở ngân hàng, nên cậu không muốn chơi bóng nữa, đúng không? Trong khi Tân Vũ đang trút giận, Thủy Kính chỉ lặng lẽ ngồi đó, bình thản uống cạn chai bia của mình. Tân Vũ hét lớn, giọng đầy uất hận. Cơ hội ở ngay trước mắt, tại sao tất cả các người đều chùn bước? Đừng nghĩ rằng chỉ có mình tôi là kẻ mù quáng mơ mộng hão huyền. Chẳng lẽ mấy người chỉ muốn chơi lông bông qua ngày thế này mãi sao? Sự im lặng bao trùm. Tân Vũ quay sang Thủy Kính. Còn nếu Thủy Kính cũng tham gia thì sao? Thủy Kính chỉ thở dài. Tôi đã cố không dính vào rồi, sao lại lôi tôi vào nữa? Anh ta nói, hãy để Đại Bằng và Tiểu Linh tự quyết định. Sau một khoảng lặng, Đại Bằng lên tiếng. Nếu Thủy Kính tham gia, tôi cũng sẽ tham gia. Tân Vũ chỉ biết gào lên trong bất lực. Thấy chưa? Thủy Kính đứng dậy. Anh dập tắt điếu thuốc dưới đế giày. Anh ta nhặt quả bóng rổ lên. Tân Vũ kéo tay anh. Đến đây, Thủy Kính. Và rồi, Tân Vũ đưa ra lời thách đấu cuối cùng. Những vấn đề của bóng rổ phải được giải quyết bằng bóng rổ. Một trận duy nhất. Nếu cậu thua, cậu phải đi với tôi đến trận đấu đó. Thủy Kính cố gắng can ngăn. Đợi đã, như thế quá bốc đồng rồi. Nhưng Tân Vũ đã quyết. Đừng nói nhảm nữa, bắt đầu đi. Trận đấu bắt đầu. Thủy Kính giằn bóng, một cú lên rổ, Tân Vũ chặn lại. Nhưng bóng vẫn lọt qua tay anh, xoáy nhẹ trên vành rổ. Và, vào lưới. Thục, quả bóng rơi xuống đất. Tân Vũ chết lặng. Chết tiệt, mình thua rồi. Thủy Kính bước lại gần. Trận đấu với đội chuyên nghiệp vào cuối tuần này, quan trọng với cậu đến thế sao? Anh ta nói tiếp, những gì cậu nói lúc nãy, tôi hoàn toàn đồng ý. Tuy nhiên, chúng ta còn phải sống cuộc sống bên ngoài sân bóng nữa. Anh giải thích, Đại Bằng vừa được thăng chức từ nhân viên bán thời gian lên quản lý cửa hàng, một khởi đầu cho cuộc sống ổn định. Tiểu Linh là con một trong gia đình đơn thân, mẹ cậu không muốn cậu lãng phí việc học hành vào bóng rổ. Lý do mọi người đến sân bóng này có lẽ chỉ là để tạm thời quên đi thực tại mà thôi. Tân Vũ phản bác, sân bóng này có lẽ cũng chẳng tốt đẹp hơn thế giới bên ngoài đâu. Anh ta hỏi, cậu còn nhớ chuyện xảy ra với Đại Bằng không? Một đoạn hồi ức hiện về. Tân Vũ giải thích, kỹ năng và thể chất của Đại Bằng không thua kém gì cầu thủ chuyên nghiệp. Nhưng họ, những cầu thủ bóng rổ đường phố, luôn bị coi thường. Họ bị đề nghị tiền để chơi những trận đấu bán độ. Chẳng phải là vì chúng ta chơi bóng rổ đường phố hay sao? Và rồi, một tờ giấy được hiện ra. Đó là một lệnh tạm giam, mang tên Vũ Tân. Vậy nên, kể từ đó, tôi đã quyết định. Giọng Tân Vũ đầy quyết tâm. Tôi sẽ đưa anh em của mình ra khỏi sân bóng này, để họ được tôn trọng vì chính lối chơi của mình. Anh ta nhìn thẳng vào Thủy Kính. Không phải ai cũng có điều kiện như cậu, không cần lo lắng về bất cứ điều gì, ngoài bóng rổ ra còn có rất nhiều lựa chọn khác. Thủy Kính im lặng lắng nghe. Và rồi, anh ta cất tiếng, một câu trả lời đanh thép. Vậy nên, khi chúng ta có quyền được lựa chọn, tôi không muốn từ bỏ nó. Thủy Kính quay lưng bước đi. Anh dùng chân đá quả bóng lên một cách điệu nghệ. Anh ném quả bóng cho Tân Vũ. Nếu đã quyết định, vậy thì luyện tập thôi. Tân Vũ ngỡ ngàng. Thủy Kính nói tiếp, ít nhất, tôi có thể đồng hành cùng cậu trong trận đấu cuối tuần này. Anh ta ném một quả bóng lên trời. Thêm một trận nữa. Cả đội còn chưa kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra. Hả? Bắt đầu bây giờ luôn à? Ăn gian. Quay lại thực tại. Minh Trung chặn được bóng, cậu ta đập bóng,
nhảy lên tung bóng, nhưng đã bị chặn lại. Một pha phạm lỗi. Đại Bằng bị phạm lỗi khi đang cố gắng lên rổ. Trọng tài đưa bóng cho Dịch Canh. Minh Trung gắt gỏng, cậu không ghi được điểm thì phát bóng cũng phải ra hồn đấy nhé. Nhưng Dịch Canh đã truyền thẳng cho Thủy Kính. Minh Trung gào lên, này, mày làm cái quái gì thế? Mày để tao phát bóng cơ mà. Trận đấu tiếp tục. Đám đông hò reo. Thủy Kính, cố lên Tân Vũ. Thủy Kính đối mặt với Tân Vũ, một nụ cười nở trên môi. Đừng vội. Chẳng phải cậu nói muốn tận hưởng bóng rổ sao? Cứ để bạn bè cậu chơi một lúc đi. Đám đông lại bùng nổ. Không thể tin được, chúng ta lại được thấy song hùng của công viên Nhân dân đối đầu với nhau lần nữa. Thủy Kính nhìn Tân Vũ. Thật lòng mà nói, sau trận đấu đó, tôi đã nghĩ mình sẽ không bao giờ có cơ hội đấu với cậu nữa. Tân Vũ nghiến răng. Tôi cũng không thể quên được, trận đấu quan trọng mà chúng ta đã thua. Anh ta nhìn thẳng vào mắt Thủy Kính, giọng đầy căm hận. Bởi vì, cậu. Một đoạn hồi ức ùa về. Bảng điểm điện tử hiện rõ con số cay đắng. Đội Đô Urban 90, đội Tân Hải Kim Phàm 92 và thời gian chỉ còn lại 5 giây. Trong giờ hội ý cuối cùng, cả đội thở dốc. Tân Vũ, với tư cách là người chỉ huy, cố gắng trấn an đồng đội. Đừng lo, chúng ta vẫn còn thời gian. Anh ta cầm tấm bảng chiến thuật, vạch ra kế hoạch cuối cùng. Tiểu Linh, cậu sẽ yểm trợ cho tôi sẽ đột phá. Anh chỉ vào Đại Bằng. Đại Bằng, cậu cần phải trụ vững dưới rổ và thực hiện cú ném cuối cùng. Anh ta vẽ một đường chuyền quyết định. Tôi sẽ chuyền bóng từ vạch cuối sân cho Thủy Kính. Thủy Kính sẽ là người kiến tạo cuối cùng và chuyền bóng cho Đại Bằng. Thủy Kính chỉ im lặng lắng nghe. Tân Vũ kết luận đầy tự tin. Bọn họ sẽ không bao giờ ngờ chúng ta lại tấn công vào khu vực dưới rổ đâu. Cứ giữ vững phong độ như bình thường, chắc chắn sẽ thành công. Nhưng Thủy Kính đã lên tiếng. Chúng ta vẫn còn thời gian, tại sao không thử chiến thuật 3 điểm? Tiểu Linh đáp lại, giọng đầy mệt mỏi. Tỷ lệ ném 3 điểm của chúng ta không cao lắm đâu. Đại Bằng cũng đồng tình. Cứ nghe theo Tân Vũ đi, kéo trận đấu vào hiệp phụ trước đã. Thủy Kính vẫn im lặng, vẻ mặt đầy suy tư. Tân Vũ mất kiên nhẫn. Bốp, anh ta đập tấm bảng chiến thuật vào người Thủy Kính. Cậu sao thế? Sợ phải đấu hiệp phụ với bọn họ à? Anh gằn giọng, không giống cậu mọi khi chút nào. Tân Vũ cố gắng lấy lại bình tĩnh, khoác vai đồng đội. Đừng lo, chiến thuật của tôi trước giờ đã sai bao giờ chưa? Anh ta nhìn thẳng vào mắt Thủy Kính, đợi tín hiệu của tôi và thực hiện đúng kế hoạch. Trận đấu trở lại, 5 giây cuối cùng. Tân Vũ có bóng, anh ta đột phá. Hàng phòng ngự của đối phương siết chặt lấy anh. 5 giây, anh ta lao đi như một mũi tên. 4 giây, hàng phòng ngự đối phương bị hút theo. Đại Bằng đã vào vị trí dưới rổ. 3 giây, Tân Vũ chuyển bóng. Một đường chuyền hoàn hảo đến vị trí của Thủy Kính, đúng như kế hoạch. 2 giây, tất cả mọi người đều nghĩ anh ta sẽ chuyển cho Đại Bằng, nhưng không, Thủy Kính đã không chuyển bóng. Anh ta bật nhảy, từ một vị trí rất xa. 1 giây cuối cùng. Anh ta ném. Tân Vũ và cả đội chết lặng, thời gian như ngừng trôi. Quả bóng bay đi, mang theo tất cả hy vọng, keng. Âm thanh quả bóng đập vào vành rổ vang vọng đầy cay đắng, sau đó là tiếng còi kết thúc trận đấu. Bảng điểm hiện lên con số 90-92. Họ đã thua. Hồi ức chuyển đến phòng thay đồ, không khí im lặng đến đáng sợ. Tân Vũ bước đến trước mặt Thủy Kính, giọng nói run lên vì giận dữ. Tại sao, mày không làm theo kế hoạch? Thủy Kính đáp lại, giọng lạnh như băng. Ném rổ chỉ có 2 kết quả, vào hoặc không vào. Tiểu Linh gào lên. Đội trưởng, chúng ta đã có cơ hội để đánh bại đội chuyên nghiệp. Tại sao anh lại làm vậy? Thủy Kính giải thích. Cơ hội? Các cậu còn đủ thể lực không? Lúc thở không ra hơi, các cậu còn không giơ nổi tay lên, nói gì đến ném rổ. Anh ta nói tiếp. Với tình trạng của các cậu, vào hiệp phụ không chỉ thua, mà sẽ thua một cách thảm hại. Và đội chúng ta, thậm chí còn không có cầu thủ dự bị. Rầm, Tân Vũ không thể chịu đựng được nữa. Anh ta đấm mạnh vào chiếc túi bên cạnh. Cuộc cãi vã bùng nổ. Tân Vũ túm lấy cổ áo Thủy Kính. Mày có biết tao đã phải nhờ vả bao nhiêu mối quan hệ để có được trận đấu này không? Mày có biết tầm quan trọng của trận đấu này với chúng ta không? Thủy Kính hỏi lại một câu đầy trêu ngươi. Nó thực sự quan trọng đến thế sao? Anh ta nói tiếp. Chẳng phải chúng ta bắt đầu chơi bóng rổ chỉ vì chúng ta thích nó thôi sao? Đó là mày. Tân Vũ gầm lên, giọng nói voa trong nước mắt. Mày sợ thua một cách thảm hại sao? Nhưng cuộc sống của bọn tao vốn dĩ đã thảm hại lâu rồi. Cơ hội duy nhất để thay đổi vận mệnh của chúng ta đã bị mày hủy hoại rồi. Anh ta đẩy Thủy Kính ra, nước mắt lã chã rơi. Biến đi, biến ra khỏi đây, về mà chơi cái thứ bóng rổ dễ dàng của mày đi. Và đó là cách mà một đội bóng đã tan rã. Hồi ức kết thúc.
Trên sân đấu, Thủy Kính giờ đây là một thần tượng. Thủy Kính, thần tượng của tôi, Nas của khu phố Đông. Nhưng đối với Tân Vũ, anh ta vẫn là kẻ đã hủy hoại tất cả. Anh ta giơ hai ngón tay lên, 2 bàn nữa thôi. Trận đấu vẫn phải tiếp tục. Trận đấu tại công viên nhân dân ngày càng trở nên khốc liệt. Hai đội tạm dừng để hội ý chiến thuật. Bên phía Thủy Kính, anh ta đang thì thầm với Dịch Canh và Minh Trung. Này, tăng cường tấn công, chuyền bóng cho Minh Trung nhiều hơn, điều này sẽ tạo ra nhiều cơ hội hơn ở vòng ngoài. Anh ta quay sang Dịch Canh, buông một lời trêu ngươi, ngoan ngoãn nghe lời đi nhé ngã. Trong khi đó, ở phía bên kia, Tân Vũ cũng đang ra chỉ thị cho 3 chàng lính ngự lâm. Gã tóc tết đó, Minh Trung, biết rõ vạch ranh giới của mình. Tiểu Linh bám chặt lấy hắn, gây áp lực liên tục. Anh ta tiếp tục, lợi thế của chúng ta là khu vực dưới rổ. Đại Bằng, hãy củng cố nó. Tân Vũ nhìn về phía Dịch Canh, ánh mắt đầy toan tính. Ta sẽ cắt đứt kế hoạch của Thủy Kính. Thằng nhóc ngông cuồng nhảy cao kia sẽ là một khẩu pháo nổ chậm, nhớ tranh bóng bật bảng đấy. Trận đấu tiếp tục. Tân Vũ lập tức áp sát Thủy Kính. Bam, một pha va chạm nảy lửa. Thủy Kính buông một lời trêu ngươi đầy tự tin, sao thế? Vội thua đến vậy à? Nhưng Tân Vũ không có thời gian cho những màn võ mồm. Nói nhảm nhiều quá. Anh ta gầm lên. Bắt đầu đi. Bam, tiếng bóng dội xuống sàn. Thủy Kính đối mặt trực diện với Tân Vũ. Thủy Kính bắt đầu dằn bóng. Bam, bam, bam. Những cú crossover liên tục, nhưng Tân Vũ vẫn bám rất sát. Và rồi, crack. Một âm thanh sắc lẹm vang lên từ đầu gối của Thủy Kính. Anh ta khựng lại một nhịp, vẻ mặt nhăn lại vì đau đớn. Nhưng, thục, Tân Vũ đã tận dụng chính khoảnh khắc mất thăng bằng đó để cướp bóng và thực hiện một đường chuyền đầy bất ngờ. Bam, quả bóng bay đi như một mũi tên. Thủy Kính không kịp phản ứng, quả bóng đã đến tay đồng đội của Tân Vũ. Đại Bằng đang đứng dưới rổ. Đại Bằng nhận bóng. Edwards, anh ta dùng sức mạnh của mình càn lướt qua 2 cầu thủ phòng ngự. Anh ta bật nhảy. Nhưng, đừng để bị lừa. Thủy Kính hét lên. Đó lại là một cú nhảy giả. Đại Bằng lách qua người Dịch Canh, đứng ở một vị trí trống trải. Anh ta lên rổ. Và, vào. Khán giả trầm trồ. Một pha phối hợp chân tuyệt vời. Nhanh và chính xác như tia chớp. Những đường chuyền của Tân Vũ thật đẳng cấp. Ngay cả một khán giả cũng phải thốt lên, cái bước đó ư. Chính tôi cũng bị lừa. Đồng đội của Tân Vũ quay sang mỉa mai Dịch Canh. Ngốc. Tỷ số lúc này là 3-2. Có vẻ như đội của Tân Vũ đang chuẩn bị phản công. Thủy Kính lại có bóng, anh ta đối mặt với Minh Trung. Bam, bam, bam. Nhưng lần này, 3 chàng lính ngự lâm đã vây chặt lấy anh ta. Thục, đừng nghĩ mày có thể dễ dàng vượt qua. Tân Vũ vươn cánh tay dài của mình ra, cố gắng cản phá. Scrick. Và rồi, Đại Bằng đã có bóng. Anh ta bật nhảy. Dịch Canh lao tới phòng ngự. Edwards. Một cú hook shot. Cú ném móc kinh điển của giấc mơ lớn Hakeem Olajuwon. Quá nhanh. Khán giả lại một lần nữa bùng nổ. Tân Vũ quay sang mỉa mai Dịch Canh. Mày đã để lọt 2 bàn rồi đấy. Đồng đội anh ta cũng thêm vào. Mày còn để hắn vượt qua khỏi sự phòng ngự của mày nữa. Một người khác giơ ngón giữa về phía Dịch Canh. Còn kém xa bọn tao. Mắc bẫy hết cả rồi. Dịch Canh im lặng. Anh ta chỉ lẩm bẩm, chỉ là một trận đấu bóng, không cần phải căng thẳng với nhau như vậy. Nhưng trong đôi mắt cậu, một ngọn lửa đang bùng lên. Dịch Canh có bóng. Cậu đối mặt với Đại Bằng. Thục, Edwards, cậu ta làm một động tác giả ném. Đại Bằng nhảy lên để chặn. Không, Scrick, nhịp điệu này, cậu ta không ném. Cậu ta chuyển bóng. Nhưng không phải cho đồng đội. Bam, cậu ta chuyển thẳng vào người Đại Bằng. Quả bóng nảy ngược lại. Đại Bằng hoàn toàn bị bất ngờ. Dịch Canh đã có một lối đi thênh thang đến rổ. Bam, bam, bam. Minh Trung hét lên, chuyển bóng. Nhưng Dịch Canh không truyền. Tân Vũ hét lên với đồng đội, Tiểu Linh, phòng ngự. Đại Bằng, dưới rổ. Út, một pha phối hợp phòng ngự hoàn hảo. Nhưng Dịch Canh đã vượt qua. Bam, bam. Cậu cúi đầu, mồ hôi chảy dài. Và rồi, một lời tuyên bố đanh thép được đưa ra. Quả bóng này nhất định sẽ vào. Bam, bam, bam. Những âm thanh của quá khứ và hiện tại hòa quyện vào nhau. Trong tâm trí của Dịch Canh, những ký ức đau buồn lại ùa về. Lời phán quyết của huấn luyện viên Lâm, trận này, cậu sẽ ngồi dự bị. Lời chế giễu cay độc của đám bạn thời thơ ấu, đáng lẽ không nên rủ thằng què này đi chơi. Chúng ta tự chơi với nhau thôi, đừng rủ nó. Những lời nói đó, như những nhát dao găm sâu vào tâm hồn cậu. Trên sân, Minh Trung đang hét lên. Đừng nóng vội. Đồng đội cậu ta cũng gào thét, chuyền bóng. Nhanh lên. Nhưng Dịch Canh,
dường như không còn nghe thấy gì nữa. Cậu chỉ lẩm bẩm một mình, phiền phức quá. Cậu không chuyền bóng, cậu quyết định tự mình hành động. Edwards, cậu bật nhảy, tung ra một cú ném. Thời gian như ngừng trôi. Tôi không biết tại sao, nội tâm của Dịch Canh vang lên. Cứ mỗi khi tôi nghĩ rằng khoảng trống trước mắt đã rộng mở, tôi lại đột nhiên chìm vào một bóng tối vô tận. Trong khoảnh khắc đó, hình ảnh của đối thủ lao đến để cản phá, hòa quyện vào bóng tối. Cậu nhắm mắt lại. Thủy Kính và Tân Vũ đồng thanh hét lên, bóng bật bảng. Keng, quả bóng đập vào vành rổ và nảy ra. Đại Bằng và Minh Trung lao vào tranh cướp. Edwards, Đại Bằng đã có bóng, anh ta lập tức chuyển cho đồng đội. Trận đấu vẫn tiếp tục. Bam, Tân Vũ có bóng, anh ta chuyển cho Tiểu Linh. Một pha phối hợp không thể nào hoàn hảo hơn. Thục, Tiểu Linh nhận bóng, anh ta ngay lập tức thực hiện một cú chuyền qua háng đầy bất ngờ. Bam, bam, bam. Tân Vũ nhận lại bóng, anh ta đột phá. Một pha phối hợp đập nhả kinh điển, hàng phòng ngự của đội Dịch Canh hoàn toàn bị xé toạc. Thục, Tiểu Linh nhận bóng ở một vị trí trống trải. Cậu ta không hề do dự. Một cú lên rổ đầy kỹ thuật, sút, vào, một cú ném hoàn hảo. Đám đông bùng nổ. Y Linh, có lẽ khán giả đã nhầm tên của Tiểu Linh. Tỷ số được san bằng. À không, đã được nâng lên 4-3. Đội ba chàng lính Ngự Lâm ăn mừng chiến thắng. Một người trong số họ quay sang mỉa mai Dịch Canh. Thằng nhóc mới đến đúng là một kẻ cô độc. Đám đông vẫn đang reo hò. Chết tiệt, hay quá. Họ đã lật ngược thế cờ rồi. Thủy Kính im lặng quan sát. Dịch Canh cũng vậy, nhưng ánh mắt cậu đã khác. Những lời bàn tán lại nổi lên. Thủy Kính, cố lên. Thủy Kính ngã ngã, anh có cần thay người không? Em chơi được này ngã. Và rồi, chát. Một âm thanh sắc lẹm vang lên. Minh Trung đã tát thẳng vào mặt Dịch Canh. Minh Trung gầm lên, giọng nói run lên vì giận dữ. Mẹ kiếp, mày đang làm cái quái gì vậy? Mày nghĩ mày hay lắm à? Mày nghĩ mày là người duy nhất trên sân này sao? Anh ta nghiến răng. Tao không đến đây để làm một kẻ thua cuộc. Thủy Kính vội vàng can ngăn. Minh Trung, bình tĩnh lại. Chúng ta vẫn chưa thua mà. Nhưng Dịch Canh đã không còn giữ được bình tĩnh. Anh ta đẩy Minh Trung ra. Khán giả trên sân bàng hoàng. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Họ đang lục đục nội bộ à? Minh Trung chỉ thẳng vào mặt Dịch Canh. Tao đang bị mày làm cho phát cáu đấy, đồ rác rưởi. Và Dịch Canh chỉ đáp lại bằng một câu. Phiền phức quá. Mâu thuẫn đã lên đến đỉnh điểm. Và rồi, kẻ thua cuộc. Bút, một cú đẩy đầy tức giận. Thủy Kính vội vàng lao vào can ngăn. Nhưng Minh Trung đã không thể kìm nén được nữa. Anh ta gầm lên. Mẹ kiếp, nhào vô đây. Tao đã nhịn mày đủ lâu rồi đấy. Ô, khán giả và các cầu thủ khác vội vàng lao vào, cố gắng dập tắt ngọn lửa. Bình tĩnh nào. Này, đây chỉ là một trận đấu bóng thôi mà. Chà chà, một màn lục đục nội bộ kinh điển. Giữa lúc dầu sôi lửa bỏng, Thủy Kính vẫn cố gắng giữ một cái đầu lạnh. Được rồi, chúng ta đến đây để chơi bóng rổ, không phải để đánh nhau. Ở phía bên kia, thủ lĩnh của ba chàng lính Ngự Lâm, Tân Vũ, lên tiếng phá vỡ sự hỗn loạn. Bắt đầu đi, bắt đầu đi. Anh ta chuyển bóng cho Thủy Kính, không quên buông một lời mỉa mai. Hai cậu nhóc của cậu có vẻ không hợp nhau cho lắm nhỉ ngã. Thủy Kính chỉ cười nhạt. Trong tâm trí anh vang lên một suy nghĩ đầy hoài niệm. Làm sao có ai so sánh được với chúng ta ngày xưa chứ? Trận đấu trở lại. Dịch Canh chỉ tay về phía Minh Trung. Tao đang để mắt đến mày đấy. Tân Vũ tuyên bố đanh thép. Không có thời gian để hoài niệm. Trận đấu này, chúng ta sẽ thắng. Bam, bam. Anh ta giằn bóng, đối mặt trực diện với Thủy Kính. Thủy Kính nhếch mép. Vậy sao? Ánh mắt Tân Vũ sắc lẹm. Anh ta chuyền bóng. Edwards. Thủy Kính nhận bóng. Ngay lập tức, anh thực hiện một đường chuyền sau lưng không tưởng. Quả bóng bay đi như một mũi tên, xé toạc hàng phòng ngự. Minh Trung đã ở đó. Anh ta nhận bóng và tung ra một cú ném. Clank. Vào. Một pha ghi điểm hoàn hảo. Minh Trung không ăn mừng cùng đồng đội. Thay vào đó, anh ta quay sang Dịch Canh, gằn giọng. Thấy chưa, thấy chưa? Đường chuyền của Thủy Kính. Tuyệt vời chưa? Anh ta chỉ thẳng vào mặt Dịch Canh. Mày có đang đùa tao không đấy? Rồi anh ta quay sang Minh Trung. Nhờ tao đấy, mày mới có thể tiếp tục đứng trên sân này thêm một lúc nữa. Hai người lại bắt đầu lườm nhau. Tân Vũ đã nhận ra điểm yếu chết người của đối thủ. Cậu nhóc cô độc đó, đang lo lắng rồi. Anh ta ra hiệu cho đồng đội. Tiếp theo, cứ theo kế hoạch của ta. Minh Trung vẫn đang chỉ tay khiêu khích Dịch Canh. Và Tân Vũ ra lệnh. Hạ gục hắn ta. Trận đấu này, nằm trong tay chúng ta rồi. Và kế hoạch được thực thi ngay lập tức. Thủy Kính có bóng.
Nhưng bất ngờ, họ không kèm người ghi điểm, mà hai người lao vào vây chặt lấy Thủy Kính. Chết tiệt, phòng ngự hai người. Tân Vũ điên rồi sao? Khán giả cũng ngỡ ngàng, nhưng Thủy Kính vẫn đang kiểm soát bóng. Thủy Kính nhận ra ngay lập tức, một chiến thuật cực kỳ xảo quyệt. Tân Vũ đang nhắm vào anh, người cầm trịch lối chơi để cô lập hai cầu thủ còn lại. Hàng phòng ngự siết chặt lấy anh ta. Nhưng Dịch Canh đã nhìn thấu tất cả. Cậu lao lên, xuyên qua hàng phòng ngự đang lơ là. Ánh mắt cậu rực lửa. Cậu gằn giọng. Bóng, đưa đây cho tôi. Thủy Kính quay lại, có chút ngạc nhiên. Cùng lúc đó, Minh Trung cũng đang gào thét đòi bóng. Truyền cho tao. Thủy Kính, truyền bóng cho tao. Tân Vũ nhếch mép. Hắn chắc chắn Thủy Kính sẽ chọn phương án an toàn. Trận đấu tại công viên Nhân dân đã bước vào hồi quyết định. Tân Vũ, thủ lĩnh của ba chàng lính ngự lâm, đang ra chỉ thị cuối cùng. Tiếp theo, cứ theo kế hoạch của ta. Anh ta gằn giọng. Đừng để Thủy Kính và gã tóc tết, Minh Trung, giữ bóng. Ép chúng phải truyền. Ánh mắt anh ta hướng về Dịch Canh, đầy vẻ quyết đoán. Chúng ta sẽ hạ gục thằng nhóc cô độc đó. Và kế hoạch được thực thi ngay lập tức. Thục, Thủy Kính truyền bóng cho Dịch Canh. Bam, bam. Ngay lập tức, hàng phòng ngự của ba chàng lính ngự lâm ập vào, vây chặt lấy cậu. Họ biết điểm yếu của cậu chính là tâm lý. Tân Vũ hét lên, Tiểu Linh. Bam, bam, bam. Dịch Canh cố gắng đột phá, nhưng Tiểu Linh đã bám rất sát. Thủy Kính la lên, đừng liều lĩnh, nhóc con. Nhưng Dịch Canh không nghe, cậu ta vẫn cố chấp đột phá. Scrick, bam. Một pha va chạm nảy lửa. Cả khán đài nín thở. Dịch Canh lao đi như một tia chớp, cậu bật nhảy. Cậu sẽ tự mình kết thúc pha bóng này. Nhưng, bam. Một cánh tay vươn ra, chặn đứng cú úp rổ của cậu. Đó là đại bằng. Thủy Kính và Tân Vũ chỉ biết thốt lên, đúng như dự đoán. Dịch Canh ngã sõng xoài trên sàn. Đồng đội của Tân Vũ lao lên phản công. Minh Trung gào lên, nhanh lên, phòng ngự. Anh ta quay lại nhìn Dịch Canh, vẫn đang ngồi trên sàn. Này, mày có nghe không? Quay về phòng ngự đi. Đừng có ngồi ì ra đó. Nhưng Dịch Canh dường như không còn nghe thấy gì nữa. Cậu chỉ cúi gằm mặt. Chuyện gì đã xảy ra? Cái rổ ở ngay trước mắt, tại sao nó lại biến mất một lần nữa? Và rồi, những bóng ma của quá khứ lại hiện về, vây lấy cậu. Bố ơi, con đã quyết định, con muốn trở thành một cầu thủ chuyên nghiệp. Đừng rủ nó theo. Con trai, con sẽ là cầu thủ bóng rổ giỏi nhất. Không nên rủ thằng què đi cùng. Trận sau, cậu sẽ ngồi dự bị. Không có át chủ bài chúng ta vẫn thắng thôi. Chỉ với kỹ năng hiện tại, cậu nghĩ mình có thể đứng trên sàn đấu máu lửa sao? Tất cả những lời nói đó, tất cả những áp lực đó, chúng xoáy sâu vào tâm trí cậu. Tất cả những điều này. Cậu lẩm bẩm, tôi không quan tâm. Nhưng thực ra, cậu có quan tâm. Trên sân, Minh Trung vẫn đang gào thét. Mẹ kiếp, mày có còn muốn chơi không? Nếu mày sợ, thì biến khỏi sân đi. Mày có nghe thấy không? Biến đi. Và rồi, một giọng nói khác vang lên. Một giọng nói quen thuộc. Niềm tin của con vào bóng rổ là gì? Dịch Canh ngước lên. Đó không phải là một ảo ảnh. Giữa đám đông, là cha của cậu, người thầy đầu tiên của cậu. Ông đang đứng đó, hai tay giơ lên, như đang cổ vũ cho cậu. Trả lời bố đi, con trai. Niềm tin của con vào bóng rổ, nó là gì? Một đoạn hồi ức hiện về. Cậu bé Dịch Canh đang háo hức mở một hộp giày mới. Ô ngã cảm ơn bố. Cậu ngắm nghía đôi giày, rồi thắc mắc. Nhưng bố ơi, sao bố lại mua cho con một đôi Jordan 12? Chỉ là khác màu thôi mà ngã. Người cha cười. Không giống đâu, không giống đâu. Ông giải thích một cách say sưa. Đây là phối màu mà Jordan đã mang trong trận chung kết năm 1997. Ông kể về trận FLU Game huyền thoại. Ngay cả khi đã 34 tuổi, qua thời kỳ đỉnh cao. Ngay cả khi phải thi đấu trên sân khách Delta Center nổi tiếng khắc nghiệt, chống lại đội Utah Jazz hùng mạnh. Ngay cả khi đang sốt cao 39 độ vì ngộ độc thực phẩm. Michael Jordan vẫn chiến đấu. Trận FLU Game của Jordan đã truyền cảm hứng cho cả thế hệ của bố. Dịch Canh vừa ăn bỏng ngô vừa đáp lại. Nhưng bố ơi, công nghệ bây giờ phát triển vượt bậc rồi, cá nhân con thấy giày của LeBron hợp để thi đấu thực chiến hơn ngã. Người cha lắc đầu. Không, không, giày tốt cũng giống như cầu thủ giỏi vậy. Công nghệ và kỹ năng chỉ là thứ hỗ trợ con thôi. Điều quan trọng nhất, ông nhìn thẳng vào mắt con trai, là niềm tin bóng rổ của con. Dịch Canh im lặng, nhìn vào đôi giày trên tay. Người cha cầm đôi giày lên, giọng đầy tự hào. Đôi giày bệnh tật này chính là niềm tin bóng rổ của Jordan. Bất kể trong nghịch cảnh nào, ông ấy không bao giờ bỏ cuộc.
Jordan đã dùng từng trận đấu để thể hiện niềm tin bóng rổ của mình cho chúng ta thấy. Và niềm tin đó đã biến ông ấy trở thành cầu thủ vĩ đại nhất. Ông quay sang cậu con trai vẫn đang ngơ ngác. Dịch Canh, niềm tin bóng rổ của con là gì? Dịch Canh gãi đầu. Về cơ bản thì cứ nghe lời bố, luyện tập chăm chỉ, trở thành cầu thủ chuyên nghiệp và kiếm thật nhiều tiền. Nhân tiện thì có thể khoe khoang với mấy ông chú hâm mộ của bố. Người cha thất vọng ra mặt. Ô, buồn thế. Ông vờ giật lại đôi giày. Thôi quên đi, để ta tự đi đôi này vậy. Ấy, không ngã. Dịch Canh vội vàng giữ lại. Nói đi, niềm tin bóng rổ của con là gì? Người cha vẫn không buông tha, thậm chí còn ra điều kiện. Nếu con không nghĩ ra được một cái, ngày mai khỏi đi tập. Dịch Canh chỉ biết cười trừ. Bố phấn khích quá rồi đấy, ông già. Người cha đặt đôi giày vào tay con trai. Con trai, niềm tin bóng rổ rất quan trọng đấy. Dịch Canh thở dài. Con vẫn còn trẻ mà. Khi nào lớn hơn một chút, nó sẽ tự đến thôi. Và rồi, giọng nói của người cha từ quá khứ và hiện tại hòa làm một. Nói cho bố biết đi, con trai. Niềm tin bóng rổ của con là gì? Trên sân, Minh Trung vẫn đang gào thét. Cút khỏi đây, tôi muốn một cầu thủ khác. Tân Vũ và Thủy Kính cố gắng giữ anh ta lại. Nhưng Dịch Canh đã đứng dậy. Cậu không nói gì, chỉ lẳng lặng bước trở lại vị trí. Bắt đầu đi. Giữa đám đông, người cha mỉm cười. Ông giơ hai ngón tay cái lên. Đúng rồi, con trai. Ông hét lớn. Bất kể nghịch cảnh nào, không bao giờ bỏ cuộc. Nhớ trận đấu năm 97 của Jordan không? Ha ha. Dịch Canh quay lại. Phiền phức quá, ai nói tôi bỏ cuộc chứ? Cậu nhìn về phía đối thủ. Nhìn cho kỹ đây. Trận đấu tiếp tục. Tân Vũ có bóng, anh ta đối mặt với Thủy Kính. Bam! Một cú crossover. Tân Vũ vượt qua. Chết tiệt! Thủy Kính gầm lên. Bóng được chuyền đi, nhưng Dịch Canh đã có mặt. Bam! Cậu cướp được bóng. Cậu xoay người, lao đi như một cơn lốc, khiến hai cậu tóc búi đụng đầu vào nhau. Tân Vũ gào lên, đại bằng, chặn hắn lại. Nhưng Dịch Canh nhanh chóng. Cậu nhảy lên chuẩn bị cho một cú úp rổ. Nhưng đây mới chỉ là khởi đầu. Người cha đứng giữa đám đông, mỉm cười tự hào. Nhưng con trai, đừng quên, con người luôn có giới hạn của mình. Ông nhớ lại đôi giày bệnh tật. Chỉ dựa vào một Jordan bệnh tật thì không thể nào vô địch năm 1997 được. Khoảnh khắc Scottie Pippen dìu Jordan ra sân hiện về. Người cha lại hét lên, câu hỏi cuối cùng, câu hỏi quan trọng nhất. Bây giờ thì nói cho bố biết, niềm tin bóng rổ của con là gì? Và Dịch Canh đã có câu trả lời. Không phải bằng lời nói, mà bằng hành động. Cậu lao đi, thu hút hàng phòng ngự. Cả đội Chicago Bulls năm đó, cả đội của cậu bây giờ, họ là một. Và rồi, cậu chuyền bóng. Một đường chuyền cho đồng đội. Niềm tin bóng rổ của cậu chính là tin tưởng. Đêm đã về khuya, Dịch Canh trở về căn hộ vắng lặng của mình. Két, tiếng cửa mở vang lên trong sự im lặng. Cậu mệt mỏi cởi giày, đôi chân trần bước đi trên sàn nhà lạnh lẽo. Cạch, cánh cửa ban công đóng lại sau lưng cậu, ánh hoàng hôn cuối cùng cũng vụt tắt. Soạt, nước chảy. Cậu vốc nước lên mặt, cố gắng gột rửa đi những mệt mỏi và cả những cảm xúc hỗn độn. Cậu nhìn vào hình ảnh phản chiếu của mình trong gương, và rồi, một nụ cười nhẹ nở trên môi. Đúng lúc này, một giọng nói quen thuộc vang lên từ phía sau. Cuối cùng con cũng học được cách chuyền bóng rồi đấy, con trai. Đó là cha cậu, đang đứng tựa vào cửa phòng tắm. Ông hỏi, thế nào rồi? Lắng nghe lời ông già này. Dịch Canh im lặng. Hình ảnh người cha đầy tự hào trong gương và hình ảnh người cha trên sân đấu hôm nay hòa làm một. Hồi ức về pha bóng cuối cùng lại ùa về. Dịch Canh chuyển bóng cho Thủy Kính. Nhưng Tân Vũ đã lao tới chặn được. Bam! Cơ thể Thủy Kính va chạm mạnh với Tân Vũ. Và rồi, crack. Một tiếng động ghê rợn vang lên từ đầu gối của Thủy Kính. Anh ta ngã xuống trong đau đớn. Cả sân đấu sững sờ. Thủy Kính, có chuyện gì vậy? Chấn thương đầu gối ư? Đám đông bắt đầu xì xào. Tôi nghe nói Thủy Kính đã từng bị chấn thương đầu gối trước đây, lần này gay go rồi. Trời ạ, Tân Vũ coi trận đấu này quá nghiêm túc rồi. Tân Vũ chỉ đứng đó, lặng người. Anh ta không hề cố ý. Một người bạn của Thủy Kính hét lên với anh ta, cậu biết cái quái gì chứ? Đó là tất cả sự tức giận bị dồn nén trong lòng cậu ấy. Một đoạn hồi ức khác lại hiện về. Cái ngày định mệnh đó. Cả đội vây quanh Thủy Kính. Anh ta vừa trở về từ bệnh viện. Thủy Kính, bác sĩ nói sao? Anh ta cố gắng mỉm cười. Chấn thương cơ học không thể hồi phục. Bác sĩ khuyên không nên vận động mạnh nữa. Cái giá phải trả vì đã quá liều lĩnh khi còn trẻ, bây giờ là lúc phải trả nợ rồi, ha ha. Và rồi,
Anh ta tuyên bố, tôi thông báo, từ bây giờ, tôi sẽ chính thức giải nghệ. Cả đội bàng hoàng, không chơi bóng nữa sao, Thủy Kính? Anh ta chỉ cười trừ, tôi già rồi. Tân Vũ lặng lẽ hút thuốc, quay mặt đi, Thủy Kính. Từ bây giờ, tôi sẽ trở thành một người hâm mộ và cổ vũ cho mọi người. Thủy Kính cố gắng tỏ ra vui vẻ. Tân Vũ lẩm bẩm, nhưng, như vậy, buồn quá. Buồn gì chứ, tôi sẽ được coi là giải nghệ trong danh dự, được ghi tên vào đại sảnh danh vọng của công viên nhân dân đấy, được chưa? Và rồi, anh ta quay sang Tân Vũ, ngập ngừng. Tiểu Vũ, xin lỗi. Anh ta ghé vào tai Tân Vũ, thì thầm, tôi đã hủy hoại cơ hội gần nhất của chúng ta để trở thành một đội chuyên nghiệp. Đó là khoảnh khắc đáng hối tiếc nhất của tôi trên sân bóng đường phố này. Tân Vũ sững sờ, đội chuyên nghiệp. Tân Vũ búng điếu thuốc đi, anh ta quay lại, nước mắt lưng tròng, giơ ngón giữa lên. Mẹ kiếp, lâu thế rồi mày mới chịu xin lỗi. Tao thậm chí còn chẳng nhớ chuyện gì đã xảy ra nữa. Thủy Kính cũng không kìm được nước mắt. Cái trí nhớ của mày. Làm sao mày có thể được coi là một chiến lược ra sân đấu chứ? Những giọt nước mắt của sự hối tiếc và của tình anh em. Hồi ức kết thúc, trận đấu đã qua, mọi người chuẩn bị ra về. Minh Trung vẫy tay chào, các cậu cứ vui vẻ nhé, tôi phải về với vợ yêu đây. Cả đám ồ lên, chết tiệt, gã này có bạn gái à? Không chỉ có, mà còn là một mỹ nhân đấy. Lần trước tôi thấy rồi. Minh Trung chỉ cười trừ, hôm nay là một dịp hiếm có, cậu có thể đi sau một ly mà. Nhưng anh chàng sợ vợ đã quyết. Nếu tôi về nhà trong tình trạng say xỉn và nồng nặc mùi rượu, tối nay tôi sẽ phải ngủ trên sàn đấy. Anh ta rời đi. Thủy Kính quay sang Dịch Canh. Này, nhóc cô độc, đi uống với bọn anh không? Dịch Canh quay lại. Uống rượu? Nhạt nhẽo. Cả đám chỉ biết câm nín. Ha, thằng nhóc này đúng là không biết nói chuyện mà. Mẹ kiếp, tao muốn đấm nó quá. Nhưng rồi, Dịch Canh lên tiếng. Nhưng, cái đội chuyên nghiệp mà các anh vừa nhắc đến. Tôi có hứng thú. Thủy Kính và Tân Vũ nhếch mép cười. He muốn biết à? Đi thôi, uống với bọn anh rồi bọn anh sẽ kể cho nghe. Và thế là, họ đến một quán nhậu ven đường. Clang, những chai bia cụng vào nhau. Thủy Kính hỏi, này nhóc, mục tiêu của cậu là giải đấu chuyên nghiệp hạng A hay hạng B? Dịch Canh ngơ ngác. À? Ha, cậu muốn chơi chuyên nghiệp mà còn không biết cái này à? Tân Vũ bắt đầu giải thích về CSBL và CDBL, về các cầu thủ hàng đầu và các đội hạng B. Anh ta kể về quá khứ, về đội đô Urban của họ, một trong những đội mạnh nhất giới bóng rổ đường phố. Nhưng ngay cả họ cũng không thể thắng nổi đội cá voi sát thủ của thành phố. Dịch Canh hỏi, giải hạng B, họ mạnh đến mức nào? Minh Trung có mạnh không? Tân Vũ cười, cậu ta suýt nữa thì vào được giải hạng B đấy. Dịch Canh ngạc nhiên, suýt nữa. Cả đám bắt đầu chuốc rượu Dịch Canh. Thủy Kính giải thích, để trở thành chuyên nghiệp không hề dễ. Thể chất, kỹ năng, huấn luyện, tinh thần đồng đội, chiến thuật, kinh nghiệm, đó là những khoảng cách giữa bóng rổ đường phố và chuyên nghiệp. Nhóc con, về mọi mặt thì cậu khá đấy. Nếu cậu thực sự muốn bước vào thế giới chuyên nghiệp, cậu cũng có thể thử. Một vài đội hạng B sẽ thường xuyên tổ chức các cuộc thi để tuyển chọn người mới. Ở chỗ bọn anh, có trại huấn luyện cá voi sát thủ, hàng năm đều tuyển chọn cầu thủ để thử việc, nếu cậu có hứng thú. Dịch Canh uống cạn chai bia. Làm thế nào tôi có thể tiến bộ trong một khoảng thời gian ngắn để đạt đến trình độ có thể vào một đội chuyên nghiệp? Tân Vũ thở dài. Đây không phải là một vấn đề đơn giản. Mấy người bọn anh đã thử trong vài năm mà không thành công. Nếu cậu vẫn còn thắc mắc về năng lực của các giải đấu hạng B, cậu có thể đấu một trận với Minh Trung. Scoot. Dịch Canh đứng dậy, vốc nước lên mặt. Hồi ức và hiện tại hòa làm một. Cậu nhìn vào hình ảnh phản chiếu của mình và người cha trong gương. Bố ơi, con đã quyết định. Con muốn trở thành một cầu thủ chuyên nghiệp. Bằng con đường của riêng mình. Tại một nhà hàng, tiếng quát tháo của ông chủ vang lên. Cà phê cho bàn 3, trà đen cho bàn 5, mì ý cho bàn 6. Mấy cái đơn giản như vậy mà mày còn giao sai hết là sao? Mày có mang não theo không đấy? Nếu không muốn làm thì không cần đến nữa. Một chàng trai trẻ với mái tóc dài, buộc túm, lặng lẽ bước ra khỏi quán. Anh ta đã bị sa thải. Anh ta nhìn vào vài đồng tiền lẻ còn sót lại trong tay. Phải tìm một công việc mới trước khi chết đói thôi. Ánh mắt anh ta chợt dừng lại ở một quầy bánh ngọt ven đường. Bất chợt, một cô gái trong bộ trang phục linh vật hình chú chó dễ thương chìa một miếng bánh ra trước mặt anh. Anh muốn thử không? Cô gái giải thích, đây là hương vị mới, và mẫu thử thì hoàn toàn miễn phí. Cô gái cởi chiếc mũ linh vật ra. Mới nướng sáng nay thôi, rất ngon đấy. Cô mỉm cười, hỏi anh ta thích vị nào. Chàng trai lặng lẽ nếm thử một miếng.
Cô gái bắt đầu giới thiệu chương trình khuyến mãi một cách nhiệt tình. Trong khi đó, anh chàng của chúng ta dường như chỉ tập trung vào việc ăn. Thêm một miếng nữa. Được thôi. Thời gian trôi qua và có vẻ như anh chàng đã thử hơi nhiều. Rồi đột nhiên, anh ta nhìn đồng hồ và hốt hoảng. Ôi, muộn quá rồi, tôi phải quay lại công ty. Anh ta vội vàng chạy đi, bỏ lại cô gái ngơ ngác. Một lúc sau, trong bộ trang phục thỏ hồng, tiếp tục công việc của mình. Và chàng trai tóc dài lại xuất hiện. Anh ta đã thay một bộ đồ khác. Anh ta lại tiếp tục thử bánh. Và kịch bản lại lặp lại. Anh ta lại vội vã chạy đi. Và cứ thế, một chuỗi montage hài hước diễn ra. Cô gái thay đổi trang phục linh vật liên tục, từ nấm, gấu trúc đến ếch xanh, và lần nào, chàng trai tóc dài cũng xuất hiện với một chiếc áo khác, nhiệt tình thử đồ ăn miễn phí. Cho đến một ngày, anh ta đang nếm thử một miếng bánh thì bất ngờ, bộp. Bàn tay anh ta bị giữ lại. Cô gái trong bộ trang phục gà con đã bắt tại trận. Cô từ từ cởi chiếc mũ linh vật ra. Anh chàng chỉ biết sững sờ. Gương mặt cô gái ửng hồng, lấm tấm mồ hôi, nhưng vô cùng xinh đẹp. Anh ta dường như bị hút hồn. Và rồi, cô gái nở một nụ cười rạng rỡ. Cảnh chuyển đến một lớp học làm bánh. Cô gái, không còn trong bộ trang phục linh vật, đang hướng dẫn các học viên. Giữ túi bắt kem bằng tay, bóp nhẹ, rồi lắc nhẹ cổ tay. Cô được mọi người ngưỡng mộ. Cô thật tuyệt vời. Nóc nóc. Một người bạn nói với cô cố giỏi làm bánh thật đấy, bạn trai của cô thật có phúc khi có được cô. Và người bạn trai đó chính là chàng trai tóc dài năm nào. Anh ta ngồi bên ngoài, nhìn vào bên trong, mỉm cười. Lớp học kết thúc, cô gái bước ra, anh chàng đã chờ sẵn bên chiếc mô tô. Các học viên khác bắt đầu xì xào, đó là bạn trai của cô kìa. Trông anh ấy đẹp trai quá cao nữa, ghen tị thật đấy. Nhưng cũng có những lời bàn tán không hay, đẹp trai thì có ích gì chứ. Nghe nói anh ta còn chẳng có một công việc đàng hoàng, suốt ngày chỉ chơi bóng rổ ngoài đường thôi. Anh chàng nghe thấy tất cả, nhưng anh ta không nói gì. Cô gái lên xe, anh đang nghĩ gì vậy? Nếu không đi, phim sẽ bắt đầu mất. Ồ, được thôi, anh ta choàng tỉnh. Cô gái vòng tay ra sau, ôm chặt lấy anh. Sau một ngày làm việc mệt mỏi, thật thư giãn khi được tựa vào anh như thế này. Cô thì thầm, Minh Trung, là trạm sạc năng lượng của em. Anh ta mỉm cười, Cưng à. Anh sẽ làm việc chăm chỉ, để em có thể mở một tiệm bánh của riêng mình. Anh hứa đấy. Cô gái đáp lại, em tin anh. Bất chợt, một giọng nói quen thuộc vang lên. Này. Đó là Dịch Canh. Anh ta đang đứng đó, với một quả bóng rổ. Đấu một trận với tôi đi,